Lâm Hải, đây là Chu Hạo Nhiên, bạn trai tôi, hôm nay trước mặt mọi người, tôi muốn hủy hôn, từ nay đường ai nấy đi, anh bạn, đừng làm khó Huyền Thanh nữa, chuyện tình cảm không cưỡng cầu được đâu, nếu anh không cam tâm, tôi sẽ bù đắp cho anh, 10 vạn hay 20 vạn, anh cứ nói, Chu thiếu gia hào phóng thật đấy, tôi không cần tiền của anh, tôi muốn chính miệng cô ấy nói. Cô hủy hôn với tôi vì tôi nghèo sao? Tô Huyền Thanh, cô nói đi, anh nhất định bắt tôi phải nói khó nghe thế sao? Được, anh bỏ học về quê bắt hải sản. Đến cái bằng đại học cũng không có, thì lấy gì mà nuôi tôi? Em gái anh chữa bệnh cần tiền, bà anh uống thuốc cần tiền, nhà anh thì dột nát sắp đổ đến nơi rồi, tôi lấy anh thì ở đâu, ăn gì? Tôi từng thích anh, đó là chuyện cũ rồi, giờ không thích nữa thì sao nào? Người ta phải hướng về phía trước, nước chảy chỗ trũng, tôi muốn sống sung sướng, tôi có gì sai, nói xong chưa? Hôm nay tôi, Lâm Hải, bị từ hôn, vì tôi nghèo, vì tôi kém cỏi, vì tôi có đứa em gái đang ốm đau, tôi không oán trách gì cả. Nhưng Tô Huyền Thanh, cô nhớ kỹ đây, hôm nay cô coi thường tôi, ngày mai cô sẽ không với tới được đâu. Không với tới được sao? Này anh bạn, anh xem phim trưởng nhiều quá rồi đấy à? Tôi đã điều tra về anh rồi, bố mẹ anh chết ngoài biển 8 năm trước, cái bằng cấp 3 anh còn chẳng có, em gái anh bị ung thư máu, sống được mấy năm nữa đâu, nói mấy lời đó mà không thấy ngượng à? Đây là danh thiếp của tôi, sau này không sống nổi thì lên tỉnh tìm tôi, công ty thủy sản nhà họ Chu chúng tôi, đang thiếu người cọ bể đấy, đi thôi, nghe nói, sáng nay anh bán cua ở bến tàu à? Hôm qua tôi vừa nhập 2 con cua hoàng đế, giá cũng chỉ hơn 3.000 thôi, muốn ăn thì tôi cho một con, coi như tôi thương hại anh, cháu đừng để bụng làm gì, loại người đó không đáng đâu, nếu bố mẹ cháu còn sống, không để cháu phải chịu ấm ức thế này đâu, cháu biết rồi, bác Trần này, bác bảo người ta sống trên đời rốt cuộc vì cái gì, vì một hơi thở thôi, biển cả chẳng bao giờ chê bai ai cả, dù nghèo khó hay giàu sang, thủy triều lên rồi, bãi bồi vẫn ở đó, ai cũng có thể ra bắt hải sản. Lâm Hải, mày đúng là đồ vô dụng, Hải ơi, bố mẹ cháu đi sớm quá, chỉ còn mình cháu là trụ cột, giờ vợ cũng chẳng còn, con bé Tịch lại mắc bệnh hiểm nghèo, khổ thân cháu tôi quá. Bà đừng khóc, có cháu ở đây, trời không sập được đâu, hủy hôn thì hủy hôn, cháu còn trẻ mà. Mày là cái thứ gì? Liên kết thành công, hệ thống hải thần đã kích hoạt, ký chủ Lâm Hải, cấp độ 0. Năng lượng thủy triều, không, chào mừng trở lại, người đi biển, hệ thống này tên là Hải Thần, là kết tinh văn minh, do Hải Thần cổ đại để lại nhân gian, ký chủ đã chạm vào trái tim Hải Thần, kích hoạt hệ thống, trở thành người đi biển được chọn, trái tim Hải Thần chính là cái vỏ ốc đó sao? Đúng vậy, tại sao lại là tôi? Tiêu chuẩn chọn vật chủ của hệ thống là gì? Có mối duyên sâu nặng với biển cả, đang ở bước đường cùng, có ý chí sinh tồn mãnh liệt. Anh đều hội tụ đủ các điều kiện. Cái chết của bố mẹ tôi có liên quan đến hệ thống này không? Không liên quan, bố mẹ anh gặp nạn, hệ thống đã kiểm tra, là tai nạn tự nhiên, không hề liên quan đến hệ thống chỉ bắt đầu vận hành sau khi anh kích hoạt nó, trước đó không hề tồn tại trong đời anh. Vậy giúp được gì cho tôi? Hỗ trợ anh bắt hải sản đúng thời điểm, dự báo thủy triều, nâng cao hiệu suất đi biển và thông qua tích lũy năng lượng thủy triều để mở khóa thêm năng lực. Cấp bậc hiện tại của anh là 0, tính năng bị hạn chế, hãy hoàn thành nhiệm vụ tân thủ để mở khóa thêm tính năng. Nhiệm vụ tân thủ, trong lúc thủy triều rút, hãy đi bắt hải sản, thu hoạch hải sản có giá trị không dưới 100 đồng, đó là nhiệm vụ của anh. Thưởng gói quà tân thủ, kỹ năng nhận biết sơ cấp X1. Lần tới nước rút là khi nào? Ngày mai nước rút thấp nhất lúc 5 giờ 23 sáng, 225 mét, mực nước âm 04 mét nên đi từ 4 giờ sáng. Hệ thống, nói là hệ thống hải thần. Vậy hải thần có thật không? Hệ thống, bản chất là kết tinh công nghệ của văn minh cổ đại, không phải thần thánh trong thần thoại. Nhưng với trình độ hiểu biết của chủ nhân hiện tại, có thể hiểu như vậy. Đang quét khu vực hiện tại, tìm thấy 24 mục tiêu có thể thu hoạch. Đã đánh dấu tọa độ mục tiêu. 8 con ngao hoa, kích thước trung bình 4 phân, giá trị ước tính 12 đồng. Mục tiêu, một con cua xanh, nặng khoảng 7 lạng. Giá trị khoảng 28 đồng, gợi ý bắt, tiếp cận từ phía sau, ấn vào giữa mai cua. Tiến độ nhiệm vụ hiện tại 87%. Phát hiện mục tiêu ẩn, cách phía trước 10 mét. Đang giám định, dưới lớp cát khoảng 20 phân. Cầu gai, giá trị 35 đồng. Tiến độ nhiệm vụ 122%, hoàn thành nhiệm vụ tân thủ, đang phát thưởng. Nhận kỹ năng nhận biết sơ cấp,
tự động hiển thị loại và chất lượng hải sản, nhận gói quà tân thủ, quy đổi giá trị thành năng lượng thủy triều, quy đổi được 200 năng lượng thủy triều, dùng 200 năng lượng nhận một gói quà tân thủ, nhận một đôi găng tay bền, độ bền 50/50, không bị đứt tay khi bắt hải sản, nhận một chiếc lưới nhỏ cầm tay, tăng 100 đơn vị dung lượng, nhận một bùa may mắn, tăng vĩnh viễn 3% tỷ lệ nhặt được đồ sót. Cửa hàng hệ thống có gì? Cửa hàng hệ thống sơ cấp đã mở. Vật phẩm hiện có thể mua. Bảng thủy triều, 100 năng lượng, dự báo chính xác thủy triều 72 giờ tới. Mồi câu cao cấp, 50 năng lượng, tăng 20% tỷ lệ câu cá thành công. Thùng giữ tươi nhỏ, 150 năng lượng, tăng 12 giờ giữ tươi. Phiếu thuê thuyền một ngày, 600 năng lượng. Hiện chỉ có 200 năng lượng. Dùng 100 năng lượng mua bảng thủy triều. Đã mua bảng thủy triều, còn lại 100 năng lượng. Lâm Hải, đi biển về sớm thế. Chà, thu hoạch khá đấy nhỉ, cũng tạm, con cầu gai kia nhặt ở đâu thế, to thế này cơ à, ở phía bãi đá quỷ mà cháu cũng dám bén mảng tới à, bố cháu ngày xưa, tôi cẩn thận lắm mà. Này cậu, con nhím biển này nhặt ở đâu thế? Ở bãi đá quỷ ạ, còn sống đấy ạ, cháu mới nhặt hồi rạng sáng nay. Con nhím này trông được đấy. Bác cứ xem trả cháu bao nhiêu, 80 được không ạ? Cậu hay đi bắt hải sản lắm à? Thế cậu có từng nhặt được ốc tù và không? Hay là ốc Anh Vũ chẳng hạn? Hoặc loại ốc biển nào đẹp không? Hiếm lắm bác ạ. Cháu chưa nhặt được bao giờ. Cũng phải thôi, tôi là người ở Đại học Hải Dương tỉnh. Tôi chuyên nghiên cứu về ốc biển. Nếu sau này cậu có nhặt được loại ốc nào lạ thì cứ liên lạc với tôi, giá cả dễ nói chuyện thôi. Lý Viễn Châu ạ. Giáo sư khoa sinh học, Đại học Hải Dương tỉnh. Giáo sư Lý, cháu nhớ rồi ạ. 2 con cua xanh 40, 75 đồng, 4 cân ngao hoa bán 20 đồng. Ốc gai với ốc vặn bán được 35 đồng. Cầu gai 80 đồng. Tổng cộng 210 đồng. Hệ thống. Cảm ơn. Không cần khách sáo, đây là công sức của cậu. Nhưng hãy nhớ lấy, hệ thống chỉ là công cụ. Thứ thay đổi vận mệnh thực sự, vẫn luôn là chính cậu. Anh đi biển về rồi à? Anh về rồi, xem này, hôm nay anh kiếm được 210 đồng đấy. Nhiều thế à? Vâng. Cầm lấy mà dành dụm mua thuốc. Em không lấy đâu, đây là tiền anh vất vả làm ra, anh cứ giữ lấy mà dùng, sau này còn lấy vợ gì chứ, anh giờ chưa nghĩ đến chuyện đó, em cứ lo dưỡng bệnh cho tốt là hơn cả. Tịch, anh hỏi này, em có muốn ăn cua to không? Không phải loại cua nhỏ đâu, là loại to thật là to ấy, một con là ăn no nê luôn, em muốn, nhưng đắt lắm. Không đắt đâu, mai anh đi biển chuyến nữa, anh mua cho em một con, thật à? Anh bao giờ lừa em chưa? Bà ăn nhiều vào. Con ăn đi chứ. Cháu ăn nhiều rồi, ăn ở ngoài biển rồi. Năng lượng thủy triều hiện tại, 100. Thủy triều thấp nhất ngày mai lúc 6 giờ 01 phút, nên xuất phát lúc 4 giờ 30 sáng. Lâm Hải, sao anh lại đến đây? Thuốc của em gái anh vẫn chưa uống hết chứ? Bác sĩ Vương, tôi không đến lấy thuốc. Tôi muốn hỏi chút, loại thuốc này có chỗ nào mua rẻ hơn không ạ? Đây là thuốc điều trị cho em gái anh, một hộp hơn 300 đồng, một liệu trình cần 4 hộp, nói thật nhé, loại thuốc này hiệu quả kém hơn chút, hàng nhập khẩu thì đắt quá, chỗ rẻ nhất có lẽ phải đến chợ đầu mối trên tỉnh, nhưng ở đó phải có đơn, thuốc, hơn nữa phải mua cả liệu trình, hơn 1.000 đồng đấy, hơn 1.000 đồng, vâng, tôi biết rồi ạ. Lâm Hải, nếu cậu không đủ tiền, để tôi cho cậu vay trước. Không cần đâu bác sĩ Vương, tôi tự kiếm được. Hệ thống, nói đi. Trong vùng biển này, thứ gì giá trị nhất? Theo dữ liệu ghi lại, vùng biển gần bờ, hải sản giá trị cao thường gặp gồm cá đù vàng hoang dã, tôm hùm, bào ngư, san hô đỏ, nhưng với cấp độ và trang bị hiện tại, xác suất bắt được chúng thấp dưới 0,01%. Vậy thứ giá trị nhất tôi có thể bắt là gì? Khuyên chủ nhân tập trung vào cấp độ hiện tại, những loại hải sản dễ bắt, cua xanh, mỗi con nặng tới 15 cân, giá từ 80 đến 120 đồng, cầu gai tím, mỗi con tới 50 đồng, ốc quý hiếm như ốc tù và ốc hổ, giá từ vài trăm đến vài nghìn đồng. Xác suất được vài nghìn rất thấp. Bùa may mắn hiện cộng 3%. Xác suất gặp đồ quý khoảng 0,5%. 0,5% tức là phải bắt 200 lần mới có khả năng gặp một lần. Về lý thuyết là vậy, nhưng bùa may mắn có thể nâng cấp. Theo cấp độ của chủ nhân, tỷ lệ xuất hiện sẽ tăng theo. Chẳng còn cách nào khác. Đành phải đi biển nhiều hơn thôi. Nghỉ ngơi thôi. Mai còn phải dậy sớm. Đang quét khu vực hiện tại. Phát hiện mục tiêu có thể thu hoạch.
Nhân 31, hôm nay là ngày nước lớn. Tỷ lệ nhặt được đồ quý là 10%, năng lượng thủy triều hiện tại là 150, tiến độ nhiệm vụ, không có nhiệm vụ tân thủ, nhiệm vụ chính đã hoàn thành. Cảnh báo, phát hiện dao động năng lượng bất thường. Vị trí hướng đông bắc, cách khoảng 200 mét. Tỷ lệ sinh vật quý hiếm là 40%. Tỷ lệ vật phẩm thường là 30%, chưa xác định được sinh vật quý hiếm nào. Mời chủ nhân đi kiểm tra. Cái gì thế? Đang giám định, xin chờ chút. Kết quả giám định, tôm hùm bông. Thân dài khoảng 45cm, cân nặng khoảng 16kg, giống đực, phẩm chất hạng A, giá thị trường từ 1.200 đến 1.800 đồng. Hệ thống, nó đáng giá 1.800 đồng à, giá tầm 1.200 đến 1.800. Giá cụ thể thế nào, còn tùy chất lượng với nhu cầu thị trường. Với kích thước và cân nặng này, thuộc loại khá đấy. Nếu bán cho nhà hàng sang trọng, có thể được hơn 1.500. Alo, giáo sư Lý à, chào giáo sư, cháu là Lâm Hải đây, người hôm qua bán nhím biển ở bến tàu ấy ạ. À, cậu thanh niên à, tôi nhớ cậu rồi, có chuyện gì thế? Tôi đang đi biển, bắt được con tôm hùm bông á, còn sống chứ? Vâng, còn sống ạ, cháu vừa bắt, được hơn 3 cân, cậu đang ở đâu? Cháu đang ở bến tàu trong làng, đợi đấy, tôi qua ngay, đừng bán cho ai đấy nhé. Cậu thanh niên, tôm đâu rồi? Tôm hùm bông, dài tầm 45 phân, hàng đẹp thật đấy, vỏ còn nguyên vẹn, râu ria đủ cả, màu sắc tươi rói. Cậu bắt được ở đâu thế? Ở phía Dạn Đá Quỷ ạ. Dạn Đá Quỷ ư? Đúng là chỗ đó hay có đồ ngon. Này cậu, con tôm hùm này cậu định bán bao nhiêu? Giáo sư Lý cứ ra giá đi ạ. Tôm hùm bông cỡ này, ở nhà hàng sang ngoài tỉnh, phải bán được hơn 2.000. Nhưng tôi làm nghiên cứu, chứ không phải buôn bán. Nếu cậu đồng ý, tôi trả 1.800, mua về làm tiêu bản nghiên cứu. Cậu tên là gì? Lâm Hải à, kỹ thuật đi biển của cậu khá đấy. Sau này nếu bắt được loại hiếm thế này, cứ liên lạc trực tiếp với tôi. Không chỉ mình tôi, trường đại học Hải Dương ngoài tỉnh, còn mấy giáo sư nữa, đều đang cần thu thập tiêu bản. Cái điện thoại này tôi dùng trước đây, vẫn dùng tốt. Cậu cầm lấy mà liên lạc cho tiện. Đợi khi nào kiếm được tiền trả tôi cũng chưa muộn. Cháu cảm ơn giáo sư Lý. Ôi, Lâm Hải lại đi bán cá à? Hôm nay thu hoạch thế nào? Kiếm được bao nhiêu? 50, 100, chẳng được bao nhiêu. 1.800, hôm nay may mắn thôi. Bắt được con tôm hùm bông. Cậu Chu, cậu đã thấy tôm hùm bông bao giờ chưa? Chẳng qua cũng chỉ là con tôm hùm thôi mà, có gì mà ghê gớm chứ, thôi. Thông báo hệ thống. Ký chủ đã bắt được sinh vật quý hiếm, tôm hùm bông, nhận 500 năng lượng thủy triều. Năng lượng thủy triều hiện tại, 650. Chúc mừng ký chủ thăng cấp. Cấp độ, ngư dân tập sự cấp 1, đạt cấp ngư dân tập sự cấp 1, mở khóa tính năng ngư dân tập sự 1, cửa hàng hệ thống đã mở khóa một số vật phẩm cao cấp, dự báo thủy triều chính xác đến từng phút, kỹ năng sơ cấp được cường hóa, mở khóa thành tựu ẩn, vận may cá chép, lần đầu bắt được sinh vật quý hiếm, nhận thưởng, bùa may mắn, thăng cấp, tỷ lệ nhặt đồ sót tăng từ 3% lên 5%. Bà ơi, con về rồi, Hải à, con lấy đâu ra nhiều tiền thế này? Bà ơi, hôm nay con đi biển, bắt được con tôm hùm bông, con bán cho một giáo sư trên tỉnh, được 1.800 đồng ạ. 1.800 đồng ư? Ừ, Hải à, hồi bố con còn sống. Đi biển có khi cả tháng cũng chẳng kiếm được chừng này. Bà cầm lấy đi ạ. Sau này con sẽ kiếm được nhiều hơn nữa. Tốt, tốt lắm. Bà tin con. Anh, hôm nay anh bắt được tôm hùm thật à? Thật, to lắm. To bằng này này, to lắm. Thế trông nó thế nào anh? Nhiều màu sắc lắm, xanh, lục, đỏ đủ cỡ, như cầu vồng ấy, đẹp lắm. Anh ơi, lần tới anh cho em đi cùng với nhé. Đợi em khỏi bệnh đã, anh sẽ đưa em đi. Thật à? Thật. Uống lúc còn nóng đi em. Ngon lắm, uống nhiều vào. Hải, con cũng ăn đi. Con ăn rồi, bà với em cứ ăn đi. Lâm Hải, đợi tôi chút. Có chuyện gì thế bác? Thuốc của em gái cậu đã uống hết chưa? Bác sĩ Vương, tôi muốn mua loại thuốc nhập khẩu đó. Một liệu trình ạ, một liệu trình hơn 1.200 đấy, cậu chắc chứ? Một liệu trình 4 hộp, cách dùng vẫn như cũ, ngày 2 lần, trước bữa ăn nửa tiếng. Được rồi, Lâm Hải, nếu cậu cứ mua thuốc đúng hẹn thế này, bệnh tình của em gái cậu sẽ ổn định hơn nhiều, nhưng đừng làm việc quá sức, có sức khỏe mới làm cách mạng được. Hệ thống, ngày mai thủy triều thế nào? Thích hợp đi bắt hải sản, dự kiến khả năng thu hoạch cao. Cuộc sống phải sống từng ngày một,
Tiền phải dành dụm, bệnh của em gái phải chữa. Hôm nay là ngày thủy triều lớn, khả năng thu hoạch tăng 10%. Đang quét khu vực hiện tại. Phát hiện mục tiêu có thể thu hoạch, phát hiện khu vực tập trung bất thường tại điểm 26, vị trí hướng đông nam, cách khoảng 80 mét, loại bất thường, nghi ngờ là nơi tập trung lượng lớn động vật có vỏ, cường độ tín hiệu cao, hệ thống, ở đây có gì? Quét xong. Dưới lòng đất 20 đến 35 cm, phát hiện lượng lớn động vật có vỏ hình thuôn dài, nhận định sơ bộ là loài ốc móng tay, kích thước bất thường, chiều dài trung bình hơn 12 cm, ý cậu là dưới đó có ốc móng tay chúa, chính xác, ước tính khoảng 40 đến 60 con, cá thể lớn nhất có khi hơn 15 phân, kết quả, đúng là giống móng tay chúa, dài 14,2 phân, nặng tầm 65 g, hàng loại một đấy, giá thị trường 8 đến 10 đồng một con. Đã bắt được 18 con móng tay chúa, ước tính được khoảng 220 đồng. Hệ thống, cái này còn nhiều không? Còn khoảng 25 con nữa. Khuyên anh nên bắt dần, tránh bắt cạn kiệt, làm hỏng nơi trú ngụ của chúng. Đây là móng tay chúa à? Vâng, cháu đào ở bãi bồi đằng kia, khá thật đấy, phải dài 14, 15 phân rồi nhỉ, thời tôi còn trẻ cũng từng đào được, mấy năm nay hiếm lắm rồi, ở bãi bùn cát phía đông nam ấy, được, chú mày mát tay đấy, mang đi bán nhanh kẻo mất tươi. 7 đồng một con, mua 10 tặng 1. Móng tay chúa thu về 182 đồng, ngao với ốc bán thêm được hơn 40 đồng. Ơ kìa, Lâm Hải, nghe bảo hôm nay lại phát tài à? Tôi đào được ít móng tay chúa thôi, bán được 100-200 đồng, cũng được 100-200, thế thì đúng là phát tài rồi. Hôm trước bắt được con tôm hùm, hôm nay lại đào được con trăng trăng chúa. Lâm Hải, vận may của cậu tốt thật đấy. Nhưng mà này, vận may ai mà nói trước được. Này có, mai chưa chắc đã còn. Đi bắt hải sản à, đâu phải nghề ngỗng gì ổn định, chẳng lẽ định dựa vào vận may cả đời sao? Hơn nữa, chẳng qua là may mắn thôi, bắt được ít trăng trăng, vớ được con tôm hùm. Có gì mà phải đắc ý? Đâu phải do cậu nuôi. Là biển cả ban cho cả thôi, biển hôm nay cho cậu, mai cũng có thể cho người khác. Tôi không có đắc ý. Không đắc ý à? Thế sao ngày nào cậu cũng dậy sớm thế, bán mạng như vậy để làm gì? Chẳng phải muốn cho cả làng thấy. Lâm Hải này cũng kiếm được tiền sao? Tô Huyền Thanh. Cô nói xong chưa? Tôi nói xong rồi thì sao? Chưa xong thì sao? Nói xong rồi thì tôi đi đây, nhà tôi còn việc, Lâm Hải, đừng có mà không biết điều. Tôi làm vậy là vì tốt cho anh thôi, khuyên anh đừng có mà đắc ý quá. Anh tưởng bắt được con tôm hùm là đổi đời được chắc. Bệnh con em anh vẫn cần tiền chữa trị. Nhà anh vẫn cần sửa sang. Anh tưởng vài con móng tay mà giải quyết được vấn đề à? Tô Huyền Thanh, cô nói đúng. Vài con móng tay chẳng giải quyết được gì. Nhưng có một điểm cô sai rồi. Tôi không hề đắc ý. Tôi chỉ đang sống cuộc đời của mình. Bắt được tôm hùm. Tôi mua thuốc cho em gái tôi, đào được móng tay. Tôi mua gà hầm cho bà. Tôi không khoe khoang ngoài đường, cũng chẳng chạy đến cửa nhà ai mà làm ầm ĩ. Còn cô, Tô Huyền Thanh, cô hết lần này đến lần khác chạy đến trước mặt tôi, lúc thì đòi hủy hôn, lúc thì mỉa mai, rốt cuộc cô muốn gì? Lâm Hải, đừng tưởng anh nói vậy là có lý, tôi nói câu nào sai. Anh chỉ dựa vào may mắn thôi, không có biển cả, anh chẳng là cái gì cả. Ký chủ Lâm Hải, cấp bậc ngư dân tập sự cấp 1, năng lượng thủy triều 460, hệ thống. Nói đúng. Xin hỏi ký chủ đang nói đến điều gì? May mắn đúng là thứ không dựa dẫm được. Nên tôi phải biến may mắn thành bản lĩnh. Ký chủ hiểu rất đúng. Đề nghị tiếp tục tích lũy năng lượng thủy triều để mở khóa tính năng thông tin thị trường, chuyển việc bắt hải sản từ dựa vào may mắn thành kinh doanh bền vững, cần 500 năng lượng, được, hiện có 460, dự kiến ngày mai sẽ đạt được. Lâm Hải, có nhà không cháu, bác đây. Hải này, hai hôm nay cháu phát tài rồi nhỉ? Nghe nói cháu đào được đống móng tay chúa, bán được mấy trăm bạc cơ à, còn cả con tôm hùm gì đó trước kia nữa, bán được cả 1.000-2.000 ấy chứ, cháu chỉ may mắn thôi bác ạ. Xì, may mắn à? Thế này thì may quá mức rồi đấy. Cả làng này bao người đi biển cả đời, chẳng thấy ai bắt được tôm hùm bông bao giờ. Ông thì hay rồi, mới bỏ học về có mấy tháng, mà đã bắt được cả tôm hùm lẫn ốc móng tay chúa. Lâm Hải, cháu nói thật với bác xem nào, có phải cháu tìm được chỗ nào ngon ăn không, hay là có bí quyết gì? Bác ơi, cháu chỉ đi bắt hải sản thôi, chẳng có bí quyết gì đâu ạ, cháu lừa ai đấy? Trước đây đi bắt hải sản, ngày kiếm được vài chục là cùng, giờ toàn vài trăm với cả nghìn, mà bảo không có mánh khóe gì à? Cháu à, không phải bác nói cháu đâu, bố cháu mất sớm, mẹ cháu cũng không còn, chỉ còn cháu với em gái. Bác tuy là bác ruột của cháu, nhưng dù sao cũng đã phân chia gia đình rồi, nhiều chuyện bác cũng khó can thiệp, nhưng dù sao cũng là người một nhà, cháu có mối làm ăn tốt, chẳng lẽ lại quên người nhà mình sao? Bác có gì cứ nói thẳng đi ạ. Chuyện là thế này, anh họ Lâm Đào của cháu cũng biết rồi đấy. Nó đi làm thuê bên ngoài cũng chẳng dễ dàng gì, tháng kiếm được 3-5 nghìn. Còn phải lo tiền thuê nhà, ăn uống, chẳng còn dư được bao nhiêu, tôi chỉ nghĩ là, ông có cách gì hay?
thì dìu dắt anh họ ông một tay, nó cũng còn trẻ, chịu khó làm lụng, hai anh em đi biển cùng nhau, có gì còn đỡ đần nhau, bác gái à. Nghề đi biển này trông vào kinh nghiệm với vận may thôi. Cháu cũng toàn đi mò mẫm, làm gì có cách nào mà dẫn người khác, ông nói thế mà nghe được à, sao lại không có cách, chỗ bãi đào con móng tay ông tìm thấy, chẳng phải tốt lắm sao, ông dẫn Lâm đào đi một chuyến, cho nó đào ít, kiếm đồng tiền công, bác gái ơi, bãi bồi đó, cháu cũng chỉ tình cờ thấy thôi, con móng tay đào một lần là vơi đi một đợt, cháu còn chẳng chắc lần sau ra còn hay không, Lâm Hải, ông nói thế là ý gì, không muốn dẫn anh họ thì cứ nói thẳng, vòng vo làm gì. Thúy Hoa, cô đến có việc gì à? Mẹ đến đúng lúc lắm. Mẹ phân xử cho con, Lâm Hải dạo này hết tôm hùm, lại còn là vua sò nữa chứ, kiếm được bao nhiêu là tiền, tôi chỉ bảo nó dẫn anh họ đi cùng đi bắt hải sản, kiếm chút tiền mồ hôi công sức, thế mà nó cứ thoái thác đủ điều. Còn bảo là tình cờ tìm thấy, chẳng biết còn hay không, rõ ràng là không muốn dẫn đi còn gì, đi bắt hải sản đúng là nhờ vận may thật. Thằng Hải nó cũng tự mày mò thôi. Bà bảo nó dẫn đi thế nào được, sao lại không dẫn được, nó cứ chỉ chỗ đó cho thằng Đào là xong, để thằng Đào tự đi đào là được chứ gì, có phải bí mật gì ghê gớm đâu, đó là chỗ thằng Hải tự tìm ra, nó muốn bảo ai thì bảo. Bà không được ép nó. Được thôi. Các người một nhà bênh nhau. Tôi là người ngoài, được chưa? Đừng tưởng kiếm được mấy đồng mà đã ra vẻ ta đây, bắt hải sản thì kiếm được bao nhiêu, con em gái cậu bệnh tật là cái hố không đáy, số tiền cậu kiếm được thấm tháp vào đâu. Hơn nữa, mấy thứ cậu bắt được ấy, ai biết có phải nhờ may mắn không? Đến ngày hết vận thì sao, ông vẫn chỉ là thằng bần cùng thôi, đến lúc đó đừng có khóc lóc mà cầu xin chúng tôi, bác gái. Bác nói xong chưa, nói xong thì sao nào? Nói xong rồi thì mời bác về cho, tôi cần nghỉ ngơi rồi. Để xem ông đắc ý được mấy hôm. Hải à, con đừng để bụng làm gì. Bác gái còn tính bà ấy thế rồi. Cái thói ghen ăn tức ở ấy mà, cả đời không sửa được đâu. Bà yên tâm, con không để bụng đâu ạ. Anh ơi, sao bác gái lại hung dữ thế? Vì bà ấy tưởng anh phát tài rồi, muốn kiếm chắc tí chút đấy. Nhưng nhà mình đâu có giàu lên đâu. Trong mắt mấy người đó ấy mà, kiếm thêm được 100 bạc là coi như phát tài rồi. Loại người này càng chấp họ càng được đà. Cứ mặc kệ là họ tự khắc im thôi. Hải, bác đây. Bác gái con chiều nay có qua nhà con phải không? Vâng, tính bác ấy thế rồi ạ. Con đừng chấp nhặt bà ấy làm gì, bác cũng mãi sau mới biết chuyện, nếu bà ấy nói trước mặt bác chắc chắn đã ngăn lại rồi, không sao đâu bác ạ. Hải, dạo này con đi biển thế nào? Cháu tìm được chỗ ngon thật rồi, chỉ được cái may thôi. Cái bãi bồi đó đấy, cháu cũng chẳng phải lần nào cũng đào được đâu. Cháu tự giữ mình nhé. Ngoài biển khơi khó lường lắm. Tối về sớm đấy, đừng đi lung tung, nhớ chưa? Vâng, bác. Cấp bậc ngư dân của Lâm Hải. Ngư dân tập sự cấp 1, năng lượng thủy triều 490, số tiền tích lũy hiện tại khoảng 1.100 đồng, năng lượng thủy triều sắp đạt 500 có thể mở khóa tính năng thông tin thị trường. Ngày mai thủy triều xuống thấp nhất lúc 5 giờ 47 phút, mực nước 035 m, thích hợp đi bắt hải sản. Năng lượng thủy triều cộng 8, năng lượng hiện tại 503, năng lượng thủy triều đã đạt 500, tính năng thông tin thị trường đã mở khóa, hướng dẫn tính năng thông tin thị trường, có thể tra cứu trong vòng 200 cây số, các chợ hải sản chính, giá thu mua thời gian thực, dữ liệu cập nhật mỗi ngày một lần, phạm vi tra cứu hiện tại, quanh chợ hải sản tỉnh, chợ nông sản huyện, phát hiện nhóm mục tiêu đang di chuyển, hướng Tây Bắc, cách khoảng 120 m. Mục tiêu là cua. Số lượng khá nhiều. Xác định là cua ghẹ 3G. Dân mình gọi là ghẹ. Trọng lượng từ 3 đến 6 lạng, ước chừng khoảng 8 đến 10 cân. Chất lượng từ loại B đến A. Giá thị trường tầm 15 đến 25 đồng một cân. Đã bắt được 22 con ghẹ. Ước chừng khoảng 9 cân. Giá trị khoảng 150 đến 200 đồng. Lâm Hải, tay nghề buộc ghẹ của chú đấy à, sắp bằng lão ngư dân rồi đấy, cháu tập mãi mới được đấy. Ghẹ to 25 đồng một cân, vừa 20, nhỏ 15. Đã mở khóa tính năng thông tin thị trường. Có muốn xem không? Chợ hải sản tỉnh, giá tham khảo hôm nay, ghẹ 4, 6 lạng, 28 đồng một cân, cua xanh 7, 9 lạng, 55 đồng một cân, ngao hoa 6 đồng một cân, hàu 12 đồng một cân, hàu chúa 18 đồng một con, tôm hùm bông 2.200 đến 2.600 đồng một con, tùy vào chất lượng. Chợ nông sản huyện lân cận, giá tham khảo hôm nay, ghẹ 4, 6 lạng, cua xanh loại 7, 9 lạng, 22 đồng một cân, 290 đồng, ngao hoa 5 đồng một cân. Giá trên tỉnh cao hơn ở bến nhiều. Nếu chở được hải sản thẳng lên tỉnh, bán cùng món đó lãi thêm được 3 phần, thậm chí còn hơn, nhưng lên tỉnh mất thời gian.
tốn tiền xe cộ, lại phải tìm mối bán ổn định nữa. Thôi, cứ tích tiền đã rồi tính. Lâm Hải có nhà không? Lâm Tân, vào nhà ngồi chơi đi. Tôi không vào đâu, có chuyện này muốn nói với ông, dạo này ông đi biển được phết nhỉ? Cũng tạm tạm, có chuyện gì thế? Tôi muốn hợp tác với ông. Ông đi biển, tôi đặt lờ, ông lo tìm chỗ, tôi lo đầu ra, anh em mình chia 46, ông 6 tôi 4, hoặc ông 7 tôi 3 cũng được. Sao tự nhiên ông lại muốn hợp tác? Mẹ tôi lại tái phát bệnh phong thấp. Tháng này tôi nghỉ mất 5 ngày, bị trừ mất mấy trăm tiền lương. Tuần sau con bé nhà tôi đi học rồi, tiền học phí vẫn còn thiếu. Tôi đặt lờ được có tí đồ, ngày bán được 30-40 đồng thôi, thế thì bỏ bèn gì, dạo này ông đỏ vận thật. Hết tôm hùm lại đến cả tôm tít. Cả làng ai cũng bảo ông có mánh khóe cả. Tôi không hỏi ông mánh gì đâu. Chỉ muốn theo ông làm thôi. Ông bảo sao tôi nghe vậy. Hệ thống, tôi có thể chia sẻ thông tin hệ thống cho người khác không? Không được. Hệ thống chỉ dành riêng cho ký chủ. Không được chuyển nhượng, không được chia sẻ, không được tiết lộ. Nhưng ký chủ có thể nói miệng, hoặc cách khác, để báo tin cho người khác. Mình không thể nói bí mật hệ thống cho Lâm Tân, nhưng có thể bảo nó chỗ đặt lồng. Khi nào đi? Bắt được gì? Thế là đủ rồi. Lâm Tân này, chuyện hợp tác, tôi đồng ý. Nhưng không chia 3-7 đâu. Tôi lo tìm chỗ. Ông lo đặt lồng với bán hàng. Tiền kiếm được chia đôi. Thế không được, ông tìm chỗ là chính, ông phải lấy phần hơn chứ. Nghe tôi nói này, nhà ông còn 2 miệng ăn. Bà tôi với con bé Tịch ít còn có tôi đây, mẹ ông đau thấp khớp cần thuốc thang, thằng Cánh Nguyệt đi học cũng tốn kém, tôi bớt một phần đi, đủ cho nó mua mấy cuốn sách ôn. Lâm Hải, ông làm thế này thì tôi biết làm sao, anh em mình lớn lên cùng nhau, ông còn khách sáo với tôi làm gì? Được, tôi không nói nữa. Thế chốt vậy đi, ông đặt mấy cái lờ rồi? 6 cái, ở ruộng lúa phía đông. Lâm Tân, ông chắc chứ? Chỗ đó nước hơi sâu, đặt lờ ở đó khó thu lắm, nghe tôi, gặt ở đó đi. Sáng mai ra thu, mong là có chút gì đó, sẽ có thôi. Lâm Hải, ông bảo, người ta sống vì cái gì? Vì một hơi thở, sống vì một hơi thở. Mẹ tôi bảo, tâm nguyện lớn nhất đời bà là nhìn thấy thằng Cánh Nguyệt đỗ đại học. Tôi không muốn bà thất vọng, sẽ đỗ thôi, Canh Nguyệt, học hành giỏi giang thế cơ mà, chắc chắn đỗ thôi. Thế nên tôi phải kiếm tiền, kiếm đủ tiền cho nó ăn học, về thôi. Mai sớm ra thu lờ. Có hàng rồi. Chà, phải được mấy chục cân ấy nhỉ? Ghẹ xanh tầm 15-16 cân, cua xanh 7-8 cân, cá 5-6 cân. Tổng cộng cũng bán được 400-500. Đi, ra bến bán thôi. Hôm nay tôi giao giúp ông. Này, cua xanh 41 cân đây, ghẹ xanh 20, cá đây, phân loại to nhỏ mà bán, không mặc cả, ai đến trước mua trước. 487, Lâm Hải. Theo đúng thỏa thuận, tôi với ông chia đôi, ông cầm 247, không được, nhiều quá, tôi không nhận nhiều thế được. Đã nói rồi, đừng thay đổi, cầm lấy mà đóng học phí cho Canh Nguyệt. Mua thuốc cho mẹ ông nữa. Lâm Hải, tôi. Thôi, đừng nói nữa. Mai làm tiếp nhé. Đừng đặt lờ ở chỗ cũ nữa, đổi chỗ đi. Đổi đi đâu? Đoạn Nam kênh phía đông, nước sâu tầm 1m2. Lâm Hải, tôi mời ông đi ăn, mời mọc gì, để dành mà tiêu, đi, về thôi. Lâm Hải, từ nay ông là anh em ruột thịt của tôi. Ông vốn là anh em của tôi rồi, ký chủ giúp người khác tăng thu nhập đi biển, kích hoạt thành tựu ẩn, tương trợ lẫn nhau, thưởng 100 năng lượng thủy triều. Hệ thống hải thần không chỉ vì ký chủ làm giàu cá nhân mà còn để bảo vệ vùng biển này, những người lao động cần cù, hành động của ký chủ phù hợp với ý chí hải thần. Mẹ! Lại đau à? Không sao đâu, bệnh cũ ấy mà, mẹ sao thế, sao mắt đỏ hoe vậy? Đây, tiền đâu ra thế này? Con đi đặt lờ bán được 487 đồng, còn với Lâm Hải hợp tác, chia được 244 đồng, nhiều thế này ư? Từ trước tới giờ con đi đặt lờ làm gì bán được nhiều thế này, chỗ Lâm Hải chỉ cho con đấy. Cậu ấy bảo phía Bắc kênh Đông có hàng, con thả 76 cái lồng. Đầy ắp cả, Lâm Tân, con cầm lấy tiền này đi, đóng học phí cho con bé Nguyệt, còn dư thì mua thuốc thang, mẹ chẳng làm được gì, để con phải khổ rồi, giờ con kiếm được tiền rồi, mẹ mừng lắm, con đi đi.
Tôi định mua thêm mấy cái lồng nữa. 6 cái vẫn ít quá. Tôi muốn mua 10 cái, không, 12 cái, kênh đồng rộng thế cơ mà, chỗ thả còn nhiều lắm. Được, nhưng cậu đủ tiền mua không? Đủ, tiền hôm nay chia đấy. Tôi đóng học phí cho Nguyệt rồi, vẫn còn dư hơn trăm, cộng thêm tiền cũ tích góp, mua được 4-5 cái nữa. Được, thế thì mua đi. Lâm Hải này, sau này mình làm lớn hơn được không? Mua lấy con thuyền. Chẳng cần to quá, chỉ cần ra được gần bờ là được, để thả lồng, giăng lưới, đi được nhiều chỗ hơn. Mua thuyền hết bao nhiêu? Tôi hỏi qua thuyền cũ rồi. 2-3 vạn là mua được chiếc, mới thì phải 5-6 vạn. Cứ lo cái lồng bát quái trước đã, chuyện thuyền bè tính sau. Ký chủ Lâm Hải, cấp bậc ngư dân tập sự cấp 1. Năng lượng thủy triều 720, tiền tiết kiệm hiện có khoảng 3.100 đồng, năng lượng thủy triều sắp đạt 800, khuyên ký chủ tiếp tục tích lũy, cần 1.000 năng lượng để mở khóa tính năng lặn sơ cấp, có thể thu hoạch hải sản ở vùng nước sâu hơn, có thể thu hoạch hải sản quý như hải sâm, bào ngư, độ sâu 3 mét, vậy là xuống được dưới khu vực dạn đá rồi. Tiết kiệm được 3.100 đồng. Tiền thuốc tháng tới cho em gái, vẫn còn thiếu chút nữa, nhưng gom thêm vài ngày là đủ. Thu hoạch cua nhỏ, chưa trưởng thành, giá trị không đáng kể. Năng lượng thủy triều cộng 2. Năng lượng thủy triều hiện tại 1.000. Năng lượng thủy triều đã đạt 1.000, đủ điều kiện thăng cấp. Thăng cấp lên thủy triều hành giả cấp 2. Mở khóa tính năng lặn sơ cấp. Ký chủ có thể lặn sâu dưới 3 mét, để khai thác dưới nước. Thời gian 30 phút. Cần có đồ lặn đi kèm. Lưu ý khi lặn, hệ thống sẽ tiêu hao 10 năng lượng mỗi phút. Thưởng thêm nâng cấp kỹ năng. Nhận diện sơ cấp lên trung cấp. Nhận diện được nhiều đồ biển hơn. Vật phẩm ẩn. Hệ thống, cửa hàng đã có thêm tùy chọn thuê đồ lặn gấp đôi. Hệ thống. Lặn sơ cấp. Vậy là tôi xuống nước được rồi à? Đúng vậy, nhưng khuyên chủ nhân nên có người hướng dẫn. Trong lần lặn đầu tiên, dưới nước rất phức tạp, có dòng chảy ngầm, dạn đá và sinh vật biển rất nguy hiểm. Hệ thống, tôi sẽ dẫn đường và cảnh báo nguy hiểm. Nhưng cơ thể chủ nhân cần thời gian thích nghi. Hệ thống, tôi chưa có đồ lặn. Cửa hàng đã thêm tùy chọn thuê đồ lặn. Chọn bộ 150 năng lượng một ngày. Chủ nhân cũng có thể tự mua đồ lặn. Nhưng đắt quá. Ban đầu nên thuê thôi. Hệ thống, tạm không thuê. Đợi tôi tích thêm năng lượng đã. Rõ. Khuyên chủ nhân tiếp tục đi bắt hải sản và đặt lờ bắt cua, tích lũy năng lượng và vốn. Khu nước sâu gần dạn đá ma, chỗ đó nhiều hải sản giá trị cao. Lâm Hải, hôm nay lờ bắt được nhiều quá. Nhìn này, phải 5-60 cân cua xanh đấy. Nhiều hơn 2 hôm trước, đúng, toàn tập trung ở phía nam con lạch. Chỗ cậu bảo lần trước ấy. Lâm Hải, cậu bảo chỗ đó. Có quy luật gì không? Khi nào cua nhiều, khi nào cua ít? Mai ông dịch lờ xuống cuối một chút. Đàn cua sắp đổi chỗ rồi. Được. Lâm Hải, tôi mời cậu đi ăn. Lần này không được từ chối đâu đấy. Lâm Hải, mẹ tôi bảo hôm nào mời cậu qua nhà ăn cơm. Bà còn bảo cậu đưa cả bà và em gái đi cùng. Tôi nói thật đấy. Cậu giúp tôi việc lớn thế này mà, cậu mà nói thế nữa là tôi không đi đâu. Anh ăn gì chưa? Anh ăn rồi, ăn cùng Lâm Tân. Anh Lâm Tân dạo này kiếm khá quá. Người trong làng bảo từ hồi theo anh, cuộc sống dễ thở hơn hẳn, do cậu ấy chịu khó thôi. Tịch tịch, mấy hôm nữa anh định xuống nước. Xuống biển à? Ừ, xuống dưới đáy, xem có bắt được bào ngư không, hay hải sâm gì đó. Anh ơi, dưới đó có nguy hiểm không? Không sao, anh biết chừng mực mà. Vậy anh phải cẩn thận nhé. Hệ thống, lấy trang bị ra. Đã lấy xong bộ đồ lặn. Đã kích hoạt lặn sơ cấp. Độ sâu hiện tại 0,5 mét, thời gian lặn còn 30 phút. Năng lượng thời gian, đã bật định vị thời gian thực, đã bật cảnh báo nguy hiểm, khuyên vào từ góc đông bắc. Khu vực này sâu 2 đến 3 mét, nhiều đá ngầm, nơi hải sản giá trị cao hay trú ngụ. Kết quả, 3 con hải sâm gai, dài trung bình 15 cm, chất lượng loại B, ước tính giá trị khoảng 100 đồng. Kết quả, 2 con bào ngư nhăn, kích thước tầm 7-8 phân, hàng loại A, ước chừng 60 đến 80 đồng một con. Bắt bào ngư cần có dụng cụ, nên dùng dao dẹt hoặc vỏ sò. Lách vào từ mép, cắt đứt cơ khép vỏ, phát hiện một con cầu gai tím.
đường kính tầm 12 phân, hàng loại A, ước chừng 80 đến 100 đồng. Phát hiện tôm hùm bông, dài khoảng 55 phân, ước nặng 5 cân. Con đực, hàng loại A, giá thị trường tầm 3.500 đến 4.500 đồng. Con này hung dữ lắm, bắt thì phải chộp từ phía lưng, tránh cặp càng của nó ra. Đã bắt được một con tôm hùm bông. Đồng chí đã bắt được sinh vật quý hiếm. Năng lượng thủy triều cộng 300, năng lượng thủy triều hiện tại là 1.200, năng lượng thủy triều hiện tại là 1.230. Hôm nay đồng chí lặn biển thu hoạch khá đấy. Năng lượng thủy triều cộng 380. Năng lượng thủy triều hiện tại 1.350. Lần đầu lặn biển, chủ nhân làm tốt lắm. Khuyên chủ nhân tiếp tục khám phá vùng nước sâu ở Dạn Quỷ, khả năng cao là sẽ tìm được hải sản giá trị hơn. Hải, con xuống nước đấy à? Dạn Quỷ ư? Chỗ đó nước chảy xiết lắm, bà yên tâm, con không sao đâu. Bà nhìn xem, chỗ này đều là con bắt được à? Anh, con này to quá, còn to hơn con lần trước nữa. Con này chắc phải 4-5 cân, bán được khối tiền đấy. Anh, tôm hùm to thế này. Chẳng phải mình phát tài rồi sao? Cũng coi là vậy, bà ạ. Trưa nay mình hầm canh hải sâm đi bà. Hải sâm đắt đỏ thế. Bán lấy tiền chẳng tốt hơn sao? Mấy con này để cho Tịch Tịch, cho bà bồi bổ sức khỏe nữa. Hai đứa người yếu, phải ăn đồ tốt mới được. Anh, em không cần đâu. Anh mang đi bán lấy tiền đi. Không được, Tịch Tịch. Anh kiếm tiền để làm gì? Chính là để em được ăn ngon mặc đẹp, để chữa khỏi bệnh cho em. Nếu em đến bát canh cũng không dám uống, anh kiếm nhiều tiền làm gì chứ? Không có nhưng nhị gì cả, quyết định vậy đi. Anh ơi, thơm quá. Sắp xong rồi bà. Bà uống trước cho nóng. Anh ơi, canh ngon quá, anh uống thêm đi. Em chưa bao giờ được uống canh ngon thế này, thế thì sau này anh thường xuyên nấu cho em, nhưng hải sâm đắt lắm, đắt cũng phải ăn. Em khỏe lại là tốt nhất rồi. Sao thế, không ngon à? Không phải, ngon quá nên em cảm động thôi. Anh ơi, mai còn được uống nữa không? Mai thì không. Hải sâm nấu hết rồi, mai anh mua gà về hầm cho em, đừng tốn kém quá. Tiền không phải để tiêu thì để làm gì? Em cứ lo dưỡng bệnh đi, đợi em khỏe hẳn, anh sẽ nấu cho em ăn mỗi ngày. Tôm hùm bán được 5.000. Bào ngư với ốc bán được 7.230, địa long chia được 260, cộng thêm tiền tiết kiệm trước đây. Tổng cộng hơn 8.100 đồng. Hệ thống, giờ tôi có bao nhiêu năng lượng thủy triều? Năng lượng thủy triều hiện tại là 1.350. Lần lặn trước tốn 260 năng lượng. Bắt được hải sản giá trị, thưởng 380 năng lượng. Tăng dòng 120 năng lượng. Hệ thống, còn thuê được đồ lặn không? Đang trong trạng thái đã thuê. Thời hạn 24 tiếng kể từ khi lấy ra. Chủ nhân, 4 giờ 15 phút sáng nay, đã lấy đồ ra. Thời hạn, đến 4 giờ 15 phút sáng mai. Trong thời gian này có thể dùng nhiều lần, không cần trả thêm phí. Lâm Hải, hôm nay dậm lại đẩy ắp rồi, cua xanh bán được hơn 300, cua ghẹ hơn 200, cá bán được hơn 100, tổng cộng được hơn 600 đấy. Phần của cậu là 330. Mai tôi xuống nước. Việc dậm cậu tự đi thu nhé. Chỗ dạn đá ma dưới nước ấy. Chỗ đó nước xiết, nhiều dòng ngầm, cậu cẩn thận đấy, có chuyện gì thì gọi cho tôi. Đã kích hoạt lặn sơ cấp, độ sâu hiện tại 05 mét, thời gian lặn còn 30 phút. Mỗi phút tốn 10 năng lượng, đã ghi là dữ liệu lặn hôm qua, hệ thống đã tối ưu thuật toán dẫn đường, hiệu suất lặn lần này dự kiến tăng 15%, nên vào từ góc đông nam Dạn Quỷ, khu vực này, hôm qua đã quét được mục tiêu giá trị cao. Phát hiện vật phẩm ẩn, phía trước khoảng 8 mét, độ sâu 32 mét, dưới đáy dạn đá. Kết quả giám định, một vỏ ốc biển khổng lồ, kích thước khoảng 50 phân, phẩm chất hạng S, vỏ ốc biển khổng lồ, tình trạng nguyên vẹn, có giá trị sưu tầm, giá thị trường khoảng 150 đến 200 đồng.
Hôm nay lặn thu hoạch khá quá, năng lượng thủy triều cộng 350. Năng lượng thủy triều hiện tại là 1660, ký chủ lặn ổn định đấy, đạt 2000 sẽ mở khóa lặn cực hạn. Sau khi mở khóa lặn cực hạn, có thể khám phá vùng nước sâu hơn, xác suất cao tìm thấy nhiều vật phẩm giá trị hơn. Chưa mở khóa vội. Tích thêm đã, rõ chưa? Hệ thống khuyên ký chủ khám phá tính năng khác, hiện tại năng lượng có thể dùng mở khóa các mục sau. 1. Công thức mồi thủy triều, 200 năng lượng. Mở khóa để tự làm mồi câu đặc biệt, tăng tỷ lệ câu được cá. 2. Nâng cấp thùng giữ tươi nhỏ, 150 năng lượng. Giữ tươi trong 24 giờ. 3. Nâng cấp đồ lặn, 300 năng lượng. Tăng thêm 10 phút lặn. Hệ thống, mồi thủy triều là gì? Là loại mồi đặc biệt, làm từ năng lượng thủy triều, giúp tăng mạnh tỷ lệ cá cắn câu. Mỗi công thức dùng cho loại cá khác nhau. Có thể mở khóa 3 loại công thức, mồi thông dụng dùng cho hầu hết cá gần bờ, mồi chuyên dụng cho cá bơn và các loại cá tầng đáy. Đi bắt hải sản tuy ổn định, nhưng phạm vi còn hạn chế. Nếu có thể câu cá, sẽ ra được vùng nước xa hơn. Câu cá không cần tốn năng lượng như khi lặn, vừa câu vừa hồi năng lượng được. Hệ thống, mở khóa công thức mồi thủy triều. Đã mở khóa công thức mồi thủy triều. Tiêu hao 200 năng lượng còn 1810. Đã có công thức mồi chung. Nguyên liệu, bột mì, vỏ tôm, bột cá, 10 năng lượng một phần. Tăng 30% tỷ lệ cá gần bờ cắn câu. Mồi dụ cua, cá khô, bột vỏ cua, 15 năng lượng một phần. Tăng 40% tỷ lệ bắt được cua. Mồi đáy, bột giun, thịt ốp, 15 năng lượng. Tăng 35% tỷ lệ cá tầng đáy cắn câu. Làm mồi, cần mua tại cửa hàng hệ thống, gói vật liệu cần câu cơ bản, mua gói vật liệu cơ bản hoặc tự đi kiếm nguyên liệu, gói vật liệu cơ bản giá 100 năng lượng. Làm được 20 lần. Hệ thống, tôi tự kiếm nguyên liệu làm được không? Được. Nhưng nguyên liệu tự kiếm chất lượng không đều. Mồi làm ra, hiệu quả có thể thấp hơn tiêu chuẩn. Gói vật liệu của hệ thống là nguyên liệu tinh luyện, hiệu quả ổn định. Khuyên chủ nhân ban đầu nên dùng gói nguyên liệu hệ thống, đợi khi thạo cách làm rồi, hắn tự đi kiếm nguyên liệu. Đã mua gói nguyên liệu cơ bản, năng lượng còn 1710. Bắt được một con cá chép đen, nặng chừng 6 lạng, chất lượng loại B, giá thị trường tầm 15 đồng. Năng lượng thủy triều cộng 3. Đã bắt thêm 6 con cá, giá trị tầm 80 đồng. Năng lượng thủy triều cộng 18. Được, khá lắm. Tuy không kiếm được bằng lặn biển, nhưng được cái nhàn thân. Hôm nay thế thôi, về thôi. Phải về nấu cơm tối cho con bé Tịch rồi, mai đổi chỗ khác thử xem sao. Phát hiện mục tiêu giá trị cao, kết quả dài chừng 35 phân. Ước chừng nặng 2 cân rưỡi đến 3 cân, chất lượng loại A, giá thị trường tầm 200 đến 250 đồng. Bắt được cá mú, nặng 2 cân 8, năng lượng thủy triều cộng 50. Chẳng phải Lâm Hải đấy ư? Lâm Hải. Nghe nói dạo này ông cứ đi bắt hải sản suốt nhỉ, lại còn lặn ngục nữa chứ, bận rộn phết đấy. Sao hôm nay lại đổi sang đi câu cá rồi? Người ta gọi là phát triển đa ngành, cô không hiểu đâu. Phát triển đa ngành à? Chẳng phải từ nhặt vỏ ốc, chuyển sang câu tôm câu cá thôi sao? Cũng câu được mấy con đấy nhỉ? Cá mú được đấy, khá đấy. Một con chắc bán được 200 nhỉ? Nhưng mà này Lâm Hải, đừng tưởng câu được mấy con cá mà đã ra dáng gì, cá mú hay tôm hùm cũng vậy, chẳng phải đều là đồ dưới biển sao, ai xuống mà chẳng bắt được. Chẳng qua ông may mắn, vớ được tí mà đã đắc ý thế à, tôi nói thật với ông này, ông có xoay sở thế nào đi nữa, cũng chỉ là mấy con tôm con cá thôi, bán được 300-500 thì bỏ bèn gì, tiền thuốc thang hàng tháng cho em gái ông bao nhiêu, tiền thuốc cao huyết áp của bà ông bao nhiêu, ông đã gom đủ chưa? Nhà Chu Hạo Nhiên kinh doanh thủy sản, doanh thu một ngày bằng ông làm cả năm đấy. Đừng tưởng bắt được con tôm hùm là xong, là đổi đời được đấy à, nằm mơ à, Huyền Thanh, thôi đi. Người ta cũng chật vật lắm. Tôi nói thật đấy. Tôi chỉ ngứa mắt cái kiểu của anh ta. Cứ như kiếm được vài trăm bạc là ghê gớm lắm không bằng, chẳng phải chỉ là mấy con tôm con cá thôi sao, có gì mà phải vênh váo, Tô Huyền Thanh. Cô nói xong chưa? Nói xong thì sao? Chưa xong thì sao nào, xong rồi thì tôi đi đây. Nhà còn việc, Lâm Hải, đừng có không biết tốt xấu, tôi là vì tốt cho anh đấy, khuyên anh đừng có đắc ý quá. Anh tưởng câu được mấy con cá là, Tô Huyền Thanh, cô nói đúng. Tôi chỉ là bắt mấy con tôm con cá thật, nhưng có một điểm cô sai rồi, tôi không hề đắc ý. Tôi chỉ đang sống cuộc đời của mình, bắt được tôm hùm, tôi bán lấy tiền mua thuốc cho em gái. Câu được cá mú, tôi mang về hầm canh cho bà, tôi chẳng chạy đến cửa nhà ai mà khoe khoang cả.
cũng chẳng đứng giữa đường mà gào lên, tôi phát tài rồi. Còn cô, Tô Huyền Thanh, cô đâu còn là vị hôn thê của tôi nữa. Tôi kiếm được bao nhiêu tiền, bắt được bao nhiêu cá thì liên quan gì đến cô quản được chắc. Còn cả cậu nữa, cậu chủ Chu, doanh thu một ngày của thủy sản nhà cậu đủ cho tôi làm cả năm rồi, đó là bản lĩnh của các người, tôi nể. Cậu không cần lần nào cũng chạy ra bến tàu để nói với tôi đâu, tôi có vay tiền cậu đâu. Lâm Hải, anh ăn nói cho cẩn thận. Tôi rất cẩn thận. Mỗi câu tôi nói đều là sự thật. Lâm Hải, đừng tưởng anh nói thế là mình có lý, tôi nói câu nào sai. Anh cũng chỉ bắt được chút hải sản giá trị cao. Cả đời cũng chỉ là cái số đi bắt cá thôi. Anh ơi, con cá này to quá. Phải 2-3 cân đấy, to hơn con lần trước mình ăn nhiều. Thế nên em ăn nhiều vào. Ngon quá anh ạ, con cá này ngon thật đấy, cá mú thịt mềm, ít xương mà. Hải này, anh càng ngày càng giỏi đấy. Anh ơi, em không ăn nổi nữa đâu, nào, húp thêm miếng canh đi, húp thêm miếng canh nữa. Thôi ạ, em không ăn nổi nữa thật mà, cái người đàn bà xấu xa đó, hôm nay lại bắt nạt anh à. Em nghe ai nói thế? Người trong làng nói. Họ bảo là Tô Huyền Thanh mắng anh ở bến tàu. Không có đâu, cô ta chỉ nói vài câu nhảm nhí thôi. Anh đừng chấp cô ta. Đợi em khỏi bệnh, em sẽ mắng lại giúp anh. Được, đợi em khỏi bệnh, đi ngủ đi. Mai anh lại câu cá to cho em. Thật à, thật. Hệ thống. Ngày mai tiếp tục câu cá. Đã rõ, đề nghị chủ nhân ngày mai tới vùng nước sâu phía tây Quỷ Tiêu. Khu vực này có xác suất cao, bắt được cá mú giá trị cao. Bắt được cá đủ vàng, dài khoảng 18 cm, nặng khoảng 3 lạng, chất lượng hạng A, giá thị trường khoảng 20 đến 30 đồng. Bắt được 12 con cá đủ vàng, ước chừng được 300 đồng. Năng lượng thủy triều tăng 40, Lâm Tân, ông đâu rồi? Mau mang 2 cái thùng to ra đây, chỗ cửa biển phía đông ấy, lấy thêm mấy cái nữa đi, đừng hỏi nữa, mau lên. Đây, tất cả là ông câu được à? Đàn cá vẫn chưa tan đâu, ông mau đặt lờ đi, đặt hết dọc cửa biển này cho tôi. Lâm Hải ơi, phen này mình phát tài rồi. Đã bán đâu mà mừng, từ từ đã. Mấy con cá vàng này không bán ở bến tàu được, mấy tay buôn ở đó trả rẻ lắm. Thế bán ở đâu? Lên huyện, bán cho nhà hàng trên huyện. Lên huyện xa lắm đấy. Đạp xe 3 gác mất 2 tiếng, có đi không? Hệ thống, đàn cá hôm nay là do sắp đặt à? Không phải sắp đặt, là dự đoán, hệ thống phân tích nhiệt độ nước, độ mặn, thủy triều, cùng các dữ liệu hải lưu để tính toán ra kết quả, nơi cá tập trung nhiều nhất, cùng thời điểm, vận may và công sức của cậu quyết định thành quả cuối cùng. Giờ cá vàng nhỏ hiếm lắm phải không? Phải, do đánh bắt quá mức. Cá vàng nhỏ tự nhiên, sản lượng so với thế kỷ trước đã giảm hơn 90%. Cá vàng nhỏ xuất hiện theo đàn gần bờ, giờ rất hiếm gặp. Đàn cá bắt được hôm nay là tụ tập bất thường, có thể do nhiệt độ nước thay đổi. Chào anh, chỗ tôi không tuyển người, tôi không đến xin việc, tôi đến bán cá, cá vàng nhỏ tự nhiên, bác xem thử đi. Ai bán cá? Tôi đây, tôi. Tự nhiên thật không? Tự nhiên đấy, mới câu sáng sớm nay, bác nhìn mắt với mang cá mà xem, được đấy, có bao nhiêu? Hơn 120 con, loại 3 đến 5 lạng đều có, tôi lấy hết, giá sao? 40 một cân, đắt quá, 35 thôi, bác cứ đi hỏi giá xem. Cá vàng nhỏ tự nhiên đấy, kích cỡ này giá 35 là rẻ rồi. Được. Giá 35, tôi lấy hết. Nhưng mà, chất lượng, phải giống hệt 2 con anh mang tới đây. Này chú em, sau này có hàng thế này cứ tìm tôi. Vâng bác Chu, có hàng tốt tôi lại mang tới. Bán được 1.100 đồng đấy. 1.100 đồng à? Mình bán ở bến tàu ấy, cùng lắm chỉ được 400-500. Sau này có hàng tốt cứ mang lên huyện. Lên tỉnh một chuyến chẳng dễ dàng gì, mua ít đồ cho gia đình đi. Tôi muốn mua cái cặp sách cho con bé. Nó đeo cái cặp cũ 3 năm rồi, đáy cặp rách cả rồi. Còn muốn mua đôi giày cho mẹ tôi nữa, giày của bà ấy cũng rách rồi. Mua đi. Này cậu, mua cho ai đấy? Mua cho mẹ tôi, bà hơn 60 rồi, cao bao nhiêu? Có béo không? Cao tầm 1,5 m, không béo, gầy ạ.
gói lại cho cậu ấy đi. Trước đây tôi cứ nghĩ đời mình chỉ thế thôi. Quanh quẩn trong làng đặt lờ bắt cá, bán dăm con tôm con tép, đủ ăn là tốt rồi. Chưa bao giờ nghĩ có ngày được lên huyện, lại còn mua được đồ cho gia đình. Anh đã giúp tôi một tay, cả đời này tôi ghi nhớ. Đừng nói thế. Anh em mình cùng làm, cuộc sống rồi sẽ khá hơn thôi. Hệ thống, cái bãi triều cậu nói lúc trước ấy, là gì vậy? Bãi triều là cấu trúc địa chất đặc biệt, nằm ở Quỷ Tiêu, cách hướng đông nam khoảng 2 cây số. Khi thủy triều rút, sẽ lộ ra bãi cát phẳng rộng lớn. Dưới lớp cát có rất nhiều sò ốc, cua và hải sản khác. Do vị trí hẻo lánh, địa hình phức tạp, rất ít ngư dân tới đó. Hệ thống quét thấy, mật độ hải sản ở bãi triều này gấp 3 đến 5 lần bãi thường. Kích thước cũng lớn hơn nhiều. Khuyên chủ nhân chọn thời điểm thích hợp để tới khám phá. Thời điểm thích hợp là khi nào? Khi thủy triều rút xuống mức thấp nhất vào ngày nước lớn, bãi triều sẽ lộ hẳn ra. Kéo dài tầm tiếng rưỡi. 4 ngày nữa là tới con nước lớn. Bà ơi, bà ra đây con bảo. Cái gì thế con? Con mua áo cho bà mặc thử xem vừa không? Mua cho bà à? Hải à, con kiếm tiền đâu có dễ, mua làm gì cho tốn kém. Bà bao lâu rồi chưa có áo mới? Từ hồi bố mẹ mất đi, bà chẳng sắm nổi cái áo mới nào, toàn đồ cũ, hoặc người ta cho, bà vì cái nhà này vất vả cả đời rồi. Mua cái áo thì có sao đâu. Bà sao thế? Không sao, bà mừng thôi. Anh còn mua áo mới cho bà đấy. Anh, có phần của em không? Có chứ, mặc thử đi. Anh, em mặc đẹp không? Đẹp lắm, bà thấy đẹp không? Đẹp, đẹp lắm. Bà, đây là bánh đào bà thích này. Tịch tịch, bánh ngọt của em đây. Thơm quá, ăn cơm thôi. Ăn cơm xong rồi ăn bánh nhé. Anh ơi, dạo này em thấy khỏe hơn rồi. Trước đây đi lại tí là thở dốc, hôm nay em chạy một vòng quanh sân, chẳng thấy mệt chút nào. Chắc tại uống nhiều canh hải sâm đấy. Không phải, là tại em, anh kiếm được tiền rồi, em vui quá. Ký chủ Lâm Hải, cấp bậc, người đi biển cấp 2. Năng lượng thủy triều, 1890, số dư hiện tại khoảng 16.800 đồng, đã bắt được đàn cá vàng nhỏ hôm nay, năng lượng thủy triều cộng 120, để mở hóa lặn sâu cực hạn, còn thiếu 110 năng lượng, ngoài ra, 4 ngày nữa là ngày thủy triều lớn. Bãi cát sẽ lộ ra hoàn toàn. Khuyên ký chủ chuẩn bị trước, sẽ thu hoạch được nhiều hơn hẳn ngày thường. Anh chưa ngủ à? Em cũng đã ngủ đâu, muộn thế này rồi vẫn đọc sách à, em không ngủ được, anh ạ. Vừa nãy em đọc tiếng anh nghe thấy rồi đúng không? Ừ, đọc khá đấy, anh nói dối, nhiều từ em có biết đọc đâu, toàn đọc bừa thôi. Tịch tịch, anh hỏi cái này. Em có muốn đi học không? Anh, cơ thể em, đi học liệu có làm phiền người khác không? Sức khỏe em đang tốt lên rồi, chẳng phải bác sĩ nói rồi sao? Chỉ số đang dần bình thường lại mà. Tịch tịch, nói anh nghe, em có muốn đi không? Em muốn đi. Anh ơi, em mơ ước lâu lắm rồi. Em muốn được ngồi trong lớp học, muốn được tập thể dục cùng bạn bè, muốn được chạy bộ trên sân trường. Em nằm mơ cũng muốn, nhưng em sợ người ta biết em bị bệnh. Sợ họ không chơi với em, sợ không theo kịp bài vở. Em nghỉ học 2 năm rồi, bạn cũ giờ lên lớp 9 cả rồi, em mới chỉ lớp 7 thôi. Đừng sợ. Có anh đây rồi. Anh ơi, em khóc xong rồi. Khóc xong rồi, nín đi. Anh nói đúng. Em không thể cứ nhốt mình trong nhà mà khóc mãi được, em phải đi học. Mai anh đi hỏi chuyện trường lớp cho. Anh ơi, nhỡ trường không nhận em thì sao? Không có chuyện không nhận đâu, nếu trường khó khăn quá, anh sẽ tìm gặp hiệu trưởng, nói khó với ông ấy, không được nữa thì anh lên phòng giáo dục, kiểu gì chả có cách. Sao anh lại giỏi giang thế nhỉ? Trước anh ít nói lắm. Người ta nói gì anh cũng chẳng hé răng, giờ anh nói năng cứng cỏi rồi, dáng vẻ cũng đĩnh đạc hơn, ngủ sớm đi, mai còn dậy sớm, anh cũng ngủ sớm đi. Hệ thống. Bệnh của em gái tôi, hệ thống có cách nào không? Hệ thống hiện tại, chức năng chính tập trung vào khai thác và sử dụng tài nguyên biển, không bao gồm chức năng y tế. Ký chủ có thể kiếm thu nhập cao qua hệ thống để lo điều kiện y tế tốt hơn cho em gái và hỗ trợ dinh dưỡng, tâm lý thoải mái và tham gia xã hội. Có ảnh hưởng tích cực đến việc hồi phục. Quyết định cho em gái đi học lại của ký chủ. Xét về y học là rất có lợi. Cảm ơn. Không cần khách sáo, đó là quyết định của anh.
Ông là hiệu trưởng à? Chào ông, tôi là Lâm Hải, người ở làng Lâm, xã mình đây ạ. Tôi cũng nắm được tình hình em gái anh rồi, là Lâm Tịch, đúng không? Nó làm thủ tục nghỉ học từ 2 năm trước, tôi vẫn nhớ rõ, hồi đó sức khỏe nó yếu thật, giờ nó đỡ nhiều rồi à. Bác sĩ bảo các chỉ số đang dần ổn định, dinh dưỡng cũng đầy đủ, da dẻ hồng hào hơn rồi, cho nó đi học lại cũng được. Nhưng có vài vấn đề này, thứ nhất, giờ nó phải học lớp 6, mà nó nghỉ mất 2 năm rồi, kiến thức nhiều lắm. Dù có đi học lại, liệu có theo kịp không lại là chuyện khác, nó vẫn tự học ở nhà ạ. Tôi có xem qua bài tập nó làm, toán với tiếng Anh hơi yếu, văn thì vẫn ổn. Thứ hai, sức khỏe nó, liệu có chịu nổi cường độ học tập bình thường không? Sáng 7 rưỡi đến trường, chiều 5 giờ mới tan học, 8-9 tiếng một ngày đấy, liệu con bé có chịu nổi không? Cứ thử xem sao đã, không ổn thì tính tiếp. Cậu là anh trai nó à? Thế bố mẹ đâu? Mất cả rồi ạ. Thế này, đưa con bé đến trường một chuyến, để tôi nói chuyện với nó, nếu nó muốn học tôi sẽ làm thủ tục cho nó quay lại, cho học thử 1 tháng, trong tháng đó, không theo kịp thì học bù, sức khỏe không ổn thì cứ xin nghỉ, sau 1 tháng tính tiếp, nếu theo được thì cho học chính thức. Cháu cảm ơn thầy ạ. Đừng cảm ơn tôi, cảm ơn chính cậu ấy. Và cảm ơn cả em gái cậu nữa. 2 năm bệnh tật mà vẫn tự học được. Thật không dễ dàng gì. Anh về rồi à? Việc trường lớp thế nào rồi anh? Thầy hiệu trưởng bảo em đến trường một chuyến, thầy muốn nói chuyện với em, không vấn đề gì là làm thủ tục nhập học được ngay, cho học thử 1 tháng. Anh không lừa em chứ? Anh lừa em bao giờ chưa? Lâu lắm rồi em chưa được thấy sách mới. Trước giờ toàn dùng sách cũ, sách người ta dùng rồi. Tịch tịch, thầy hiệu trưởng bảo sợ em không theo kịp. Em có sợ không? Không ạ, không theo kịp thì em học bù. Ngày đi học, tối về, anh dạy em nhé. Em không sợ khổ đâu, em chỉ sợ không có cơ hội thôi. Để anh đi chuẩn bị quần áo, sách vở cho em có cặp rồi mà, cái cặp đó em đeo 4 năm rồi, khóa hỏng cả rồi, thay cái mới thôi. Quần áo, cặp sách, giày đây, em thử xem vừa không? Anh ơi, đẹp không ạ? Đẹp, trông giống học sinh chưa này? Em chính là học sinh rồi. Được rồi. Thứ hai tuần tới đến báo danh nhé, vào lớp 6C. Cô chủ nhiệm họ Vương, là giáo viên nữ, cô ấy tốt lắm, có việc gì cứ tìm cô. Tìm tôi cũng được. Cháu cảm ơn thầy ạ. Cố gắng học, đừng để anh cháu thất vọng. Anh ơi, em được đi học rồi. Em được đi học thật rồi. Vâng, anh. Anh nói gì đi chứ? Nói gì? Nói là em vui chứ gì? Anh vui lắm. Hệ thống, hôm nay thủy triều thế nào? Hôm nay là ngày chiều cường, thủy triều xuống thấp nhất lúc 5 giờ 10 phút sáng, mực nước thấp nhất là 0,6 mét, bãi chiều khoảng 4 giờ rưỡi sẽ bắt đầu lộ ra, thời gian lộ hoàn toàn khoảng 1 tiếng rưỡi, xác suất nhặt được đồ là 20%, nên mang theo vật chứa lớn, găng tay bền và đèn soi. Khu vực đó địa hình phức tạp, phải chú ý an toàn. Lâm Hải đây. Dậy mau đi, đi với tôi một chuyến, đừng hỏi nữa, lấy thêm mấy cái bao tải với thùng đi, đi ủng, đeo găng tay, gặp nhau ở bến tàu. Lâm Hải, rốt cuộc đi đâu thế, làm gì mà nghiêm trọng thế? Ông đã đến bãi chiều bao giờ chưa? Bãi chiều ở phía đông nam Dạn Đá Ma ấy hả? Chỗ đó chẳng ai bén mảng tới, các cụ bảo vùng đó địa hình phức tạp lắm, nhiều dãy ngầm, lúc thủy triều rút nhìn thì bằng phẳng thôi, dưới toàn hố là hố, bố tôi từng đến đó một lần, về nhà ông thuyền không bao giờ quay lại nữa, hôm nay đi thôi, đang ở bãi chiều, nước đã rút cạn, lộ ra khoảng 2.000 mét vuông, tìm thấy 187 điểm thu hoạch, 35% là đồ giá trị cao, ưu tiên bắt hải sâm trước, rồi đến bào ngư, cầu gai. Cát Hân, đi sát tôi vào, tôi bảo đào đâu thì đào đó, rõ chưa? Đào chỗ này nữa. Ối giời, nhiều thế. Đừng nhặt, cứ để đấy. Đào xong rồi thu gom một thể. Đã bắt 47 con ngao. Trung bình 7 phân một con. Ước tính được 150. Bắt được 8 con cua xanh. Tổng giá trị khoảng 240. Lâm Hải, nhìn xem cái gì đây này. Kết quả là hải sâm đen. Dài khoảng 22 phân. Nặng tầm 180 gram. Hàng loại A. Giá thị trường tầm 60 đến 80. Tiếp tục tìm hải sâm đi. Quanh đây chắc vẫn còn. Hệ thống còn bao lâu nữa? Khoảng 45 phút nữa. Nước sẽ lên. Phải nhanh tay lên thôi. Lâm Tân, mình tách ra, ông đi hướng đông, tôi đi hướng tây, 40 phút nữa gặp lại ở đây nhé. Thu được 23 con móng tay chúa, ước tính khoảng 180 đồng. Thu được 11 khóm rong biển tím, ước tính khoảng 220 đồng. Thu được 4 con bào ngư, ước tính khoảng 240 đồng. Thu được 18 con ghẹ.
cảnh báo nước lên. Mực nước đang dâng cao, phải rút ngay thôi. Lâm Hải, túi của tôi phải được 7-80 cân đấy, túi tôi cũng thế, đi thôi, nước lên rồi. Ôi, Lâm Hải, Lâm Tân, hai ông cũng đi bắt hải sản à? Nhị Cẩu, ông đến từ bao giờ thế? Mới đến thôi. Nhị Cẩu, bãi này, chúng tôi phải tìm mãi mới thấy đấy. Biết rồi, tôi chỉ nhặt nhạnh tí thôi, không ảnh hưởng đến hai ông đâu. Lâm Hải, hôm nay hai ông thu hoạch khá nhỉ? Bao tải đầy ắp rồi còn gì? Tôi chỉ xem qua thôi mà, xem cũng không được. Nhị Cẩu, chỗ ông đào được cứ lấy đi. Chúng tôi không cản, nhưng đồ trên xe thì đừng có đụng vào. Lâm Hải, ông nói thế là ý gì? Tôi bảo lúc nào là tôi định lấy đồ của ông. Thế sao ông lại lảng vảng lại gần xe? Tôi chỉ muốn xem thôi, xem hai ông đào được cái gì ngon, không được à, xem xong rồi đấy. Xem xong thì cút đi. Thủy triều lên nhanh lắm đấy, kẻo chết đuối đấy. Được, Lâm Hải, ông giỏi lắm. Hôm nay tôi không chấp ông, đừng tưởng tìm được chỗ ngon mà đã ra vẻ, biển này đâu phải của nhà ông đến được thì người khác cũng đến được. Mẹ kiếp, làm tôi giật cả mình, tôi cứ tưởng nó định giở trò, nó không dám đâu, cái loại trộm vặt ấy mà. Gan bé bằng hạt đỗ, nhưng nó đã thấy rồi, chúng mình đào được bao nhiêu đồ rồi đấy, mai chắc nó lại kéo người đến, chuyện mai tính sau đi. Giờ cứ mang đồ về đã. Đây này, đi biển về rồi à? Vâng, bà, hôm nay nước lớn, bà đun cho chúng cháu nồi nước nhé, mấy con ngao này phải ngâm cho nhả cát đã. Được. Lâm Hải, anh em mình sắp đổi đời rồi phải không? Mới thế đã ăn thua gì, sau này còn nhiều cái ngon hơn. Hệ thống, vị trí ghế chiều này, liệu có bị người khác phát hiện không? Thời gian bãi chiều lộ ra, phụ thuộc vào chu kỳ thủy triều. Mỗi năm chỉ xuất hiện hơn 10 lần vào ngày nước lớn. Hơn nữa địa hình khu vực này rất phức tạp. Ngư dân thiếu kinh nghiệm, khó mà ra vào an toàn được. Nhưng nếu có kẻ bám theo chủ nhân hoặc quan sát lâu ngày, thì đúng là có khả năng bị lộ. Đề nghị, chủ nhân nên cân nhắc con đường hợp pháp để giành quyền khai thác ưu tiên tại đây. Ví dụ như xin xã cho thầu bãi bồi. Lâm Hải, đang nghĩ gì đấy? Không có gì, đi thôi. Mang mẻ hàng này ra huyện bán trước đã, tranh thủ lúc còn tươi. Bà nghe tin gì chưa? Thằng Lưu Nhị Cẩu ấy, hôm qua nó dẫn mấy đứa đi bắt hải sản, bảo là tìm được chỗ ngon ăn, kết quả suýt thì bỏ mạng. Chính là chỗ Lâm Hải với Lâm Tân, đi từ hôm kia, cái chỗ đó ấy, gọi là bãi triều tịch gì đó. Lưu Nhị Cẩu thấy người ta đào được đồ tốt nên đỏ mắt, hôm sau, nó dẫn thằng Vương Béo với Lý Bướu đi theo, ai dè, chỗ đó đâu phải chỗ cho người đi, toàn hố sâu ẩn dưới nước toàn rãnh. Thằng Vương Béo bước hụt, ngã tọt xuống hố, nước dâng tận ngực. Lưu Nhị Cẩu ra kéo, chính nó cũng trượt chân theo, may mà thằng Lý Bướu vớ được cái xào tre, kéo được chúng nó lên, không thì hai thằng đó bỏ xác ở đấy rồi. Đáng sợ hơn là, lúc chúng nó đi, nước triều đã bắt đầu dâng. Không chạy nhanh thì xong đời, giờ này chắc là mồi cho cá rồi. Thím Lưu và mọi người không sao chứ? Người không sao, chỉ bị xây sát thôi. Thằng Béo Vương bị rách một đường ở chân, khâu mất 7-8 mũi rồi. Lưu Nhị Cẩu cũng ốm rồi, cổ chân sưng vù như cái bánh bao. Đúng là người ta, ngày lành không muốn sống, cứ phải đỏ mắt vì người khác làm gì, chỗ đó mà cũng đòi mò ra à? Nghe gì chưa? Thằng khốn Lưu Nhị Cẩu ấy, nó đi khắp làng nói xấu chúng ta. Nó bảo chúng ta biết chỗ đó nguy hiểm, mà cố tình không bảo nó, chỉ muốn hại nó thôi. Nó bảo chúng ta phát hiện ra từ mấy hôm trước, chỗ đó ấy chắc chắn biết có hố ngầm, cố tình giấu không nói, muốn độc chiếm bãi bồi đó. Nó còn bảo suýt chết đuối ở đó. Đều tại chúng ta cả. Nếu nó có mệnh hệ gì, làm ma cũng không tha cho chúng ta. Dân làng có tin không? Tin cái gì? Cả làng này ai chẳng biết Lưu Nhị Cẩu là loại người nào, lời nó nói chó còn chẳng tin, nhưng khổ nỗi, nó cứ ra quán nước đầu làng mà rêu rao, nói mãi thành quen, khối người lại đâm ra bán tín bán nghi. Lâm Tân, mai ông ra thị trấn mua mấy cái biển cảnh báo đi, biển cảnh báo á, cứ ghi là bãi triều nhiều hố sâu nguy hiểm. Cấm vào, cắm ở lối vào bãi triều ấy, tôi không sợ thằng Lưu Nhị Cẩu, tôi chỉ sợ người khác bắt chước theo, chỗ đó nguy hiểm thật, chúng ta biết chỗ nào có hố, chỗ nào đường đá, người khác thì không, được, mai tôi đi sớm, với cả ông nhắn với bà con trong làng một tiếng, ai muốn ra bãi triều bắt hải sản thì cứ đến hỏi tôi sẽ đưa bản đồ địa hình với giờ thủy triều, cho họ biết, muốn đi thì được, nhưng không được chạy lung tung, không được đi lẻ, ông không hận thằng Lưu Nhị Cẩu à, hận nó thì được gì, nó suýt chết đuối cũng coi như quả báo rồi, nhưng không thể vì một mình nó mà để người khác gặp nạn. Lâm Hải này, ông ấy à? Chẳng có gì, chỉ là quá mềm lòng thôi. Hệ thống, mấy cái hố ngầm ở bãi triều. Hệ thống quét được không? Được, hệ thống có dẫn đường, hiển thị thời gian thực độ sâu và địa hình.
hố ngầm, rãnh sâu, vùng cát lún đều đánh dấu rõ ràng, nhưng người đi biển bình thường đâu có khả năng đó, ra bãi triều nguy hiểm lắm. Nếu tôi cắm biển cảnh báo ở lối vào, mà vẫn có người vào rồi gặp nạn, có liên quan gì đến tôi không? Xét về luật pháp, ký chủ không có nghĩa vụ thông báo, cũng không có nghĩa vụ đảm bảo an toàn. Xét về đạo đức, ký chủ đã làm hết sức mình rồi. Suy cho cùng, ai cũng phải tự chịu trách nhiệm với lựa chọn của mình. Thằng Lâm Hải được người yêu mến kia, nó đang vả vào mặt tôi đấy. Nó muốn khoe là nó giỏi, còn người khác là đồ bỏ đi cả à? Thôi đi nhị cậu. Nếu không phải tại ông ghen ăn tức ở với người ta, thì làm sao chúng ta đến cái chỗ khỉ ho cỏ gáy đó? Chân tôi suýt nữa thì phế rồi, ông trách tôi ép ông đi à? Là ông tự muốn đi đấy chứ? Ông bảo tôi ở đó toàn hải sâm với Bảo Ngư, đi một chuyến bằng làm nửa năm, tôi nói mà ông cũng tin à? Ông không có não à? Lưu nhị cẩu, từ nay đừng tìm tôi nữa, chân tôi mà có mệnh hệ gì, tôi không để ông yên đâu. Lâm Hải, Lâm Tân, chúng mày cứ đợi đấy. Lâm Hải, lờ bắt cá bị người ta phá rồi, 12 cái lờ đấy, dây đuôi lờ bị người ta tháo sạch rồi, lưới cũng bị cắt, không phải cắt dây đâu, là cắt lưới mấy cái lờ đấy, bên hông bị rạch toang hoác, tôm cá chạy hết rồi, lúc tôi kéo lên, 12 cái lờ trống trơn, chẳng còn con cua nào. Lờ hỏng hết rồi à? Mấy cái bị rạch bên hông, dây nhợ cũng bị tháo tung hết. Thằng này không chỉ muốn thả cá, nó muốn phá nát đống lờ của mình, lưới rách thế này vá sao nổi. Lâm Tân, bình tĩnh đã. Bình tĩnh sao được, 12 cái lờ của tôi, mỗi ngày kiếm 200-300 đấy, giờ 8 cái thì 3 cái bị cắt, hỏng hẳn rồi. Tôi không bình tĩnh nổi, xin lỗi, tôi không cáu với ông, tôi biết, ông bình tĩnh nghĩ xem, dạo này có đắc tội với ai không, đắc tội ai cơ? Tôi đắc tội được ai chứ? Ngày nào tôi chẳng ở trong làng, không thì ở ngoài bãi biển, chẳng qua lại với ai cả, trừ thằng Lưu nhị cẩu. Mấy hôm trước, nó ngồi quán trà chửi bới chúng ta, tôi cãi nhau với nó vài câu, tôi bảo nó ghen ăn tức ở với mình, đáng đời nó ngã xuống hố, nó bảo tôi cứ đợi đấy, chắc chắn là nó rồi, ngoài nó ra thì còn ai, chẳng ai làm cái trò này đâu, ông có bằng chứng không? Bằng chứng á? Tôi không có, ông cứ tìm nó đi, nó không nhận thì đánh cho một trận, đánh thì phạm pháp, cứ chửi nó vài câu, nó lại coi như gió thoảng qua tai, giờ chưa trị được nó đâu. Thế cứ bỏ qua à? Ai bảo bỏ qua, cái nào vá được thì vá trước, không vá được thì ra thị trấn mua cái mới, hôm nay phải xong việc này. Thế nó lại đến thì sao? Đến thì đến. Bắt trộm phải bắt tận tay, nó đang ở trong tối, mình ở ngoài sáng. Phải lôi nó ra ngoài sáng. Lâm Hải, ông bảo sao Lưu nhị cẩu lại cắt lưới? Nếu nó chỉ muốn mình kiếm ít đi, tháo dây là xong. Cá chạy thì lồng vẫn còn. Sao nó phải phá lồng? Vì nó đâu chỉ muốn mình kiếm ít đi. Nó muốn mình không làm ăn được nữa. Nó muốn mình chết đói. Lâm Tân, 8 ngày nữa mới đến đợt thủy triều rút. 8 ngày, sao ông biết? Tôi tính rồi. 8 ngày nữa, thủy triều rút, bãi cát sẽ lộ ra. Đến lúc đó tôi đi. Tôi đi cùng ông. Tôi đi một mình, tôi có tính toán khác. Lưu nhị cẩu chẳng phải muốn biết mình đi bắt hải sản ở đâu sao, tôi sẽ cho nó biết. Ông đừng hỏi nữa. Đến lúc đó ông sẽ biết. Hệ thống, phía đông con lạch có camera không? Khu vực đó không có thiết bị giám sát công cộng, điện thoại của chủ nhân không có chức năng giám sát. Khuyên chủ nhân tự lắp đặt camera ẩn, nhưng cần chú ý quy định pháp luật. Có cách nào không phạm luật không? Hệ thống có thể cảnh báo từ xa. Chủ nhân có thể tại vị trí Hạ Long, đặt dấu hệ thống. Khi có người lại gần khu vực đó, hệ thống sẽ báo cho chủ nhân. Chức năng này tốn năng lượng thủy triều. Mỗi lần báo tốn 5 năng lượng. Đạt cấp 2 mới mở khóa được. Chủ nhân hiện đã cấp 2, đủ điều kiện sử dụng. Có kích hoạt không? Sao không nói sớm? Kích hoạt. Đã kích hoạt cảnh báo khu vực. Hãy chọn khu vực cần giám sát. 1850. Xong rồi, đi thôi. Cứ đặt lồng ở đây. Mai lại ra thu như thường. Ơ kìa, hai ông bận rộn. Hôm nay không đi bắt hải sản à? Lâm Hải đi rồi. Đúng là có những kẻ tưởng chiếm được chỗ ngon là ghê gớm lắm à, có nghĩ xem chỗ đó là của nhà ông không? Lộc biển ai mà chẳng được hưởng. Ông ăn nhiều quá thì người khác phải nhịn đói à, lần này là cái lồng, lần tới là gì thì chưa biết được đâu. Ông nghe thấy gì chưa, cái bộ dạng đó là đang thừa nhận đấy, tôi nghe rồi. Ông còn nhịn à, không nhịn nữa, nhưng chưa phải lúc này, ông tin tôi không?
Vậy thì nghe tôi. Cứ thả lồng tiếp, hàng cứ bán tiếp. Thằng Lưu Nhị Cẩu tôi tự có cách trị. Tôi nghe ông. Hệ thống. 8 ngày nữa mới tới bãi cát thủy triều à? Đúng, còn 8 ngày nữa, khi đó bãi cát sẽ lộ ra hoàn toàn, kéo dài khoảng 1 tiếng rưỡi. Đến lúc đó tôi cho thằng Lưu Nhị Cẩu biết tay, nó chẳng phải đang đỏ mắt vì ghen ăn tức ở sao, chẳng phải muốn bám theo kiếm chắc sao, vậy thì cứ cho nó theo, bãi cát thủy triều, chỗ đó không có hệ thống dẫn đường, vào đó là tự tìm đường chết, lần trước nó may mắn được người ta kéo lên, lần này, xem nó còn may mắn thế không, hệ thống cảnh báo, hành vi này có thể liên quan đến, tôi đâu có bảo nó đi, tôi chỉ đi bắt hải sản thôi, nó tự bám theo thì liên quan gì đến tôi, đã rõ. Hệ thống không phán xét đạo đức hành vi này, nhưng khuyên chủ nhân nên biết chừng mực. Lâm Hải, lồng không sao cả. Không ai đụng vào. Chẳng ai động đến. Dây buộc vẫn chắc chắn. Lưới cũng không rách. Tôi còn cẩn thận kiểm tra 2 lần rồi. Thế thì tốt. Lưu Nhị Cẩu 2 hôm nay thế nào? Chẳng thấy mặt mũi đâu, nghe người ở quán trà bảo, nó trốn trong nhà không ra ngoài, cổ chân vẫn chưa khỏi hẳn, đi lại vẫn còn tập tễnh. Không phải Lưu Nhị Cẩu cải tà quy chính đâu, là nó sợ rồi. Nó sợ bị bắt quả tang. Nó đang đợi gió êm sóng lặng. Tôi cũng đang đợi. Nhưng không phải đợi gió êm. Là đợi lúc thủy triều xuống, tôi nghĩ hắn sợ rồi. Hắn sợ chúng ta nấp trong tối, canh chừng hắn. Lần trước hắn đi nhặt lồng, chắc chắn là nửa đêm lén lút đi. Hắn không đoán được khi nào chúng ta sẽ ra đó, nên sợ không dám hành động nữa. Còn nữa, chân hắn vẫn chưa khỏi hẳn. Lần trước ngã ở bãi triều đấy. Đã bảo thương gân động cốt phải 100 ngày, mới được mấy ngày chứ. Đi lại vẫn còn tập tễnh. Nửa đêm ra đường nước phía đông, đường khó đi lắm, hắn sợ lại ngã. Nên dạo này hắn sẽ không ra tay. Thế chúng ta làm sao? Chẳng làm sao cả. Hắn không động, mình cũng không động, hắn động, mình mới động. Thế phải đợi đến bao giờ? Chẳng mấy ngày nữa đâu. Lâm Hải, lâu lắm rồi cháu không nói chuyện với thím. Lâm Hải, cháu nói thật với thím đi, dạo này có phải cháu phát tài rồi không? Thím nói gì thế à? Cháu vẫn đi bắt hải sản như mọi khi thôi, cháu đừng có lừa thím. Trước đây ngày cháu kiếm được 100 bạc lẻ, đã là giỏi lắm rồi, giờ toàn thấy vài trăm, cả nghìn. Người trong làng bảo, cháu tìm được bãi biển nào đó, đầy hải sâm, bào ngư, nhặt tiền như chơi. Thím Lưu, đúng là có chỗ gọi là bãi triều. Nhưng không phải ai cũng ra đó được đâu. Phía đông nam Dạn Quỷ, thủy triều rút mới lộ ra. Thì cũng là chỗ bắt hải sản thôi mà, có gì mà không đi được. Thím Lưu, chỗ đó không giống bãi bùn mình hay đi, địa hình ở đó phức tạp lắm. Dưới cát toàn hố sâu, khe đá, chỗ thì sụt lún, chỗ thì rãnh nứt. Nhìn bề ngoài thì phẳng, nhưng bước lên là hẫng chân ngay, sảnh ra là rơi xuống đó. Lần trước thằng Nhị Cẩu đi, thím biết mà, biết chứ, nó ngã sưng vù mặt mũi, thằng Béo Vương còn phải khâu mấy mũi ở chân. Nhị Cẩu còn đi sau bọn cháu, có dấu chân bọn cháu dẫn đường, mà đi theo vẫn ngã như thường, không có người dẫn đường, tự ý xông vào, xảy chuyện chẳng biết kêu ai cứu. Thím Lưu, cháu nói với thím những điều này, không phải cháu giấu không chỉ chỗ, mà chỗ đó nguy hiểm thật, không có đồ nghề chuyên dụng, không có biện pháp an toàn, không có người thạo địa hình, vào đó chẳng khác nào tự sát. Nếu thím muốn đi, đợi đợt chiều tới cháu dẫn thím đi, nhưng thím phải nghe cháu bảo đi đâu là phải đi đó, không được chạy lung tung, cháu nói cứ như thật ấy, thím nào dám bén mảng tới đó. Cái thân già này, ngã một cái là tan xương nát thịt, thế thì đúng rồi, người già trong làng ai cũng biết, bãi bồi đó xưa gọi là bãi ma, người lớn tuổi chẳng bao giờ bén mảng, chỉ là mấy năm nay không ai nhắc tới, lũ trẻ mới không biết thôi. Được rồi, thím biết rồi, cháu cứ làm việc đi, thím về đây. Lâm Hải, cháu là đứa trẻ tốt, kiếm được tiền mà không quên gốc gác, còn biết nhắc nhở mọi người, chẳng như mấy kẻ kia. Còn 3 ngày nữa là tới bãi triều. Thời gian cụ thể từ 4 giờ 47 đến 6 giờ 12 sáng. Hôm nay chủ nhân đã thông qua thím Lưu, cảnh báo mọi người về bãi triều nguy hiểm. Việc này giúp ích cho việc giảm bớt rủi ro cho bà con trong làng, nhưng với kẻ có ý đồ xấu, có khi lại phản tác dụng. Hệ thống cảnh báo khu vực hiện đang bao phủ những vùng nào? Đang bao phủ khu vực kênh đào phía đông. Khu vực bãi triều chưa được bao phủ. Có bao phủ được bãi triều không? Được, cần tiêu tốn 100 năng lượng. Thiết lập khu vực cảnh báo tạm thời, có hiệu lực trong 24 giờ. Có thiết lập không? Đợi 2 ngày nữa, rõ rồi. Lâm Hải, sao 2 hôm nay cháu không đi biển? Cháu nghỉ vài hôm, dạo này người hơi mệt. Nghỉ ngơi chút ạ. Thanh niên không được lười biếng. Tranh thủ lúc còn sức mà làm. Kiếm đủ tiền mà lấy vợ chứ. Lâm Hải, cái bãi triều cháu nói ấy,
Bao giờ lại có? Sáng sớm ngày kia ạ, nhưng thím Lưu, thím tuyệt đối đừng ra đó nhé, chỗ đó nguy hiểm lắm, bác không đi đâu, không đi đâu, bác chỉ hỏi thế thôi, bác Lưu, cháu đi trước đây, còn phải đi đón em gái tan học nữa. Anh, sao mấy hôm nay anh không đi bắt hải sản? Anh nghỉ vài hôm, chẳng phải anh bảo bãi chiều sắp đến lúc rồi sao? Ai bảo em thế? Triệu Tiểu Vũ bảo ạ. Nó bảo bà nó nói thế, anh định hôm kia đi bắt hải sản, cái loa phát thanh trong thôn đúng là nhanh thật. Từ lúc rời quán trà đến giờ, chưa đầy 2-3 tiếng, tin tức đã truyền đến tai bà của Triệu Tiểu Vũ rồi. Anh, sao anh không nói gì nữa? Không có gì, ăn nhanh đi. Ăn xong vào nhà học bài đi. Hệ thống, thiết lập cảnh báo khu vực bãi chiều, thiết lập ngay, xác nhận tiêu hao 100 năng lượng, đã thiết lập khu vực cảnh báo tạm thời tại bãi chiều, hiệu lực trong 24 giờ, xác nhận đã thiết lập xong khu vực. Phạm vi bao phủ, toàn bộ bãi chiều và 50 mét xung quanh. Khi có người tiến vào khu vực này, hệ thống sẽ gửi cảnh báo cho chủ nhân. Mỗi lần báo động tốn 5 năng lượng. Năng lượng thủy triều hiện có 1835, hệ thống, bãi chiều ngày kia thế nào? Nếu tôi đoán sai thì sao? Lưu Nhị Cẩu không đến thì sao? Thì anh cứ đi bắt hải sản bình thường, thu hoạch đầy tay, chẳng mất mát gì cả. Nhưng nếu tôi đoán sai, nếu đoán sai, thì tính sổ một thể, cảnh báo, có người vào bãi chiều. Giờ là 3 giờ 37 phút. Hệ thống, kẻ đó đâu rồi? Đang ở đâu? Rìa khu vực cảnh báo, gần lối vào phía đông bắc, chưa vào khu vực khai thác chính. Có vẻ đang chờ đợi. Lưu Nhị Cẩu định bám đuôi từ xa đây mà, lần theo dấu chân à, nhưng hắn quên một chuyện. Địa hình bãi chiều này, không phải cứ lần theo dấu chân là xong đâu. Thủy triều hôm nay, bãi chiều, nhưng có chút thay đổi. Lưu Nhị Cẩu đến trước rồi. Sao ông biết? Đừng hỏi. Nghe tôi nói đây. Hôm nay cứ đi bắt hải sản như thường, cứ đào đi, cứ thu hoạch đi. Nhưng phải để ý xung quanh. Nhất là gã đó. Đừng có va chạm với hắn, cũng đừng nói chuyện với hắn, cứ coi như không thấy. Lâm Tân, đi thôi, hôm nay nước rút mạnh đấy, bắt đầu đào từ phía tây đi. Lâm Tân, đủ rồi đấy, chất đồ lên xe đi. Lâm Hải, mình chưa về à? Đợi thêm lát nữa. Khốn thật, mình bán mặt cho đất bán lưng cho trời, mà hắn cứ trực chờ hất tay trên, kệ hắn, nhặt mấy con nhỏ đó thì đáng bao nhiêu, không đáng tiền nên hắn sẽ không dừng lại đâu. Lâm Tân, ông lên bờ trước đi, tôi lên ngay đây, còn ông? Tôi xem thêm chút nữa. Cứu tôi với, cứu với. Cứu tôi. Lâm Hải, cứu tôi, là Lưu Nhị Cẩu đây. Sao ông lại ở đây? Lâm Hải, cầu ông, kéo tôi lên với, tôi không muốn chết. Lần trước cái lồng bắt hải sản là ông nhặt được phải không? Phải không? Phải, là tôi. Lâm Hải, tôi sai rồi. Tôi không nên cắt lồng của ông. Tôi không nên bám theo ông. Tôi sai rồi, kéo tôi lên với, xin ông đấy. Bám lấy đi. Lưu Nhị Cẩu, hôm nay ông suýt mất mạng ở đây rồi. Tôi đã bảo ông rồi, bãi chiều này nguy hiểm lắm. Lưu Thần cũng đã dặn bà con trong thôn rồi, ông nghe rồi mà vẫn còn mò tới. Ông định làm gì? Ông định bám theo tôi để hôi của à? Ông định ăn trộm đồ của tôi à? Lúc ông cắt lồng của tôi ấy, có nghĩ đến ngày hôm nay không? Lâm Hải, tôi sai rồi, tôi thực sự sai rồi. Ông tha cho tôi lần này đi, tôi không dám nữa đâu. Ông không dám cái gì? Tôi không dám làm gì nữa cả. Tôi không dám đụng vào đồ của ông nữa, không dám bám theo ông nữa, không dám đắc tội với ông nữa. Lâm Hải, hôm nay ông cứu mạng tôi. Cả đời này tôi sẽ ghi nhớ, tôi không dám làm thế nữa đâu. Ông tin tôi đi. Lưu Nhị Cẩu, tôi cứu ông hôm nay, không phải vì tôi mềm lòng, mà vì ông chết ở đây, tôi lại mang vạ vào thân. Nhưng nhớ lấy, mạng ông là do tôi nhặt về. Từ hôm nay, ông nợ tôi một mạng. Chuyện Địa Long tôi không truy cứu nữa. Chuyện bãi triều tôi cũng bỏ qua. Nhưng từ giờ trở đi, ông tránh xa tôi ra. Người của tôi, đồ của tôi, địa bàn của tôi, ông đừng hòng đụng vào. Nếu ông còn giở trò, tôi không dám nữa. Lâm Hải, tôi không dám nữa thật mà. Lưu Nhị Cẩu đâu rồi? Ở phía sau, tự hắn bỏ lên được. Ông làm gì hắn rồi? Chẳng làm gì, cứu hắn một mạng thôi. Ông đấy, mềm lòng quá, đi thôi, ra huyện bán hàng. Hệ thống, hôm nay thu hoạch được bao nhiêu? Hôm nay bãi chiều thu hoạch dự kiến gồm ngao,
Móng tay, cua xanh, ghẹ, hải sâm, bào ngư, cộng cả nhím biển là khoảng 130 cân. Dự tính giá trị khoảng 3.500 đồng, tầm 3.000 đến 3.500 đồng. Giá cụ thể đợi bán xong mới biết. Hủy cảnh giới khu vực đi, đã hủy cảnh giới khu vực. Năng lượng thủy triều còn lại 1010. Chú em lại có hàng à? Vâng, bác Chu. Hôm nay hàng nhiều đấy, bác xem, hàng đẹp lắm. Đều tăm tắp. Nhà sạch cát rồi. Lệ cũ, bác lấy hết. Ngao với móng tay vẫn giá cũ nhé. Để bác xem hải sâm với bảo ngư đã. Hải sâm bác trả 6 đồng một con, bảo ngư 5 đồng được không? Tổng cộng hơn 2.800 đồng. Được, bác Chu sòng phẳng quá, tôi cũng sòng phẳng mà. 2.900 đồng, phần dư ra đây, coi như tiền cọc lần sau. Có hàng ngon nhớ để phần bác. Bác Chu yên tâm, lần tới có hàng ngon, cháu mang qua cho bác đầu tiên. Lâm Hải, tôi chưa bao giờ cầm nhiều tiền thế này. Sau này còn nhiều hơn thế, đi mua đồ thôi. Mẹ cậu có uống rượu vàng không? Mẹ tôi không uống rượu. Ở gần biển lâu, người hay bị thấp khớp, rượu vàng trừ thấp tốt lắm, mỗi ngày uống một chén nhỏ, tốt cho xương khớp đấy. Cậu mua một chai về cho mẹ dùng thử xem. Lấy loại nhỏ nhất thôi. Hai anh em ăn thôi mà. Mua cho em gái tôi đấy. Nó bảo thèm bánh kem mà chưa mua được. Nó chỉ có mỗi mình tôi là anh, tôi không thương nó thì thương ai? Anh, cái này cho em à? Ừ. Mở ra xem đi. Anh ơi, hôm nay đâu phải sinh nhật em. Thèm thì ăn thôi, chẳng cần đợi sinh nhật. Đừng khóc, cắt bánh thôi nào. Cả đời tôi chưa từng được ăn cái bánh nào đẹp thế này. Bà nếm thử đi. Anh ơi, ngon lắm. Bà, đây là rượu vàng. Gần biển nhiều hơi ẩm, mỗi ngày bà uống một chén nhỏ, rượu mơ, trừ thấp đấy. Cái này có đắt không con? Không đắt đâu, bà cứ uống đi. Uống hết tôi lại mua cho, rượu mơ đấy. Đầu gối bà bị nhiễm lạnh từ năm ngoái, trời âm u là đau nhức ngay. Hải à, cháu càng ngày càng giống bố cháu, hồi còn sống, bố cháu cũng thế, đi đánh cá về là mua thuốc cho bà, mua dây buộc tóc cho em cháu, mua rượu, mua kẹo cho bà, chẳng nói năng gì, cứ đặt lên bàn là xong. Đàn ông nhà họ Lâm các cháu đều thế cả, miệng chẳng biết nói lời hay, nhưng trong lòng đều có nhau. Bà có đau không? Không đau. Mắt rơi à, dễ chịu lắm, 2 ngày thay một miếng, một hộp dùng được cả tháng. Bà nếm thử xem, cay đấy. Rượu vàng nó thế mà, uống quen là thấy ngon ngay. Anh ơi, em cũng muốn uống, em không uống được đâu, uống chút trà cho đỡ ngấy đi. Anh ơi, em không ăn nổi nữa, nhưng bánh vẫn còn nửa cái, không ăn được thì thôi, để tôi ăn tiếp. Hệ thống lặn sâu cực hạn đã mở khóa. Xác nhận tiêu hao 2.000 năng lượng, mở khóa lặn sâu. Đã mở khóa lặn sâu. Tiêu tốn 2.000 năng lượng. Còn lại 30 năng lượng. Hướng dẫn lặn sâu. Có thể lặn sâu tối đa 5 mét. Để khai thác dưới nước. Thời gian 45 phút. Cần có đồ lặn đi kèm. Trong khi lặn sẽ tiêu hao 15 năng lượng thủy triều mỗi phút. Phần thưởng mở khóa, nâng cấp nhận diện lên cao cấp. Nhận diện thêm sinh vật biển và vật phẩm ẩn, hiển thị giá trị dinh dưỡng và giá trị dược liệu. Phần thưởng mở khóa, giá trị dược liệu, cửa hàng hệ thống, thêm tùy chọn đồ lặn sâu, sâu 5 mét, 45 phút. Chỗ sâu nhất ở Dạn Quỷ cũng chỉ hơn 4 mét, thế là khám phá được hết mọi ngóc ngách ở đó rồi. Hệ thống, khi nào có thủy triều lớn, 11 ngày nữa, từ 4 giờ 23 đến 5 giờ 58 sáng. Lâm Hải này, ông bảo xem, thằng Lưu Nhị Cẩu có phải bị dọa cho vỡ mật rồi không? Chắc nó biết sợ thật rồi. Tôi thấy nó sợ ông thì có, người trong làng ai cũng bảo, thằng Lưu Nhị Cẩu giờ thấy ông là tránh mặt, hôm kia ở đầu làng gặp ông, nó quay ngoắt vào cửa hàng tạp hóa ngay, đợi ông đi khuất mới dám ló mặt ra. Lâm Tân, hôm nay đặt xong lờ chưa? Xong rồi, đặt hết 713 cái rồi, từ phía đông sang đoạn phía bắc, thế ông hôm nay không xuống nước à? Không xuống nữa, nghỉ thôi, không đặt lờ nữa, nghỉ đặt lờ, hôm nay định đi câu tí cá. Phát hiện mục tiêu giá trị cao, mục tiêu, cá đù vàng hoang dã, dài khoảng 45 phân, ước chừng nặng 2 cân rưỡi, hàng loại A, cá đù vàng hoang dã cực hiếm, loại trên 2 cân, thuộc hàng cao cấp, ước tính giá trị 2.000 đến 2.800 tệ. Hệ thống, mày không nhìn nhầm chứ? Độ chính xác 997%, con cá này đúng đặc điểm cá đù vàng hoang dã, thân màu vàng óng, vảy khít, gốc vây đuôi có đống, thân mình thon dài, cá nuôi màu nhợt hơn, vảy lỏng lẻo, khác biệt rõ rệt.
Lại mang cá đến bán à? Tôi tìm bác Chu có việc gấp. Chú em có chuyện gì thế? Mắt cá trong veo, mang cá đỏ tươi, còn ướt, vảy cá khít, đều tăm tắp, thân vàng óng, chói mắt, cá hoang dã, hơn 2,5 cân. Chú em, cá này chú kiếm ở đâu ra thế? Cháu câu được ở cửa biển phía đông. 3.000, con cá này tôi trả 3.000. Chú em này, chú em, lần tới nếu chú em lại câu được cá vàng, đừng bán cho ai cả, cứ mang thẳng đến đây cho tôi, giá cả dễ bàn mà, được không? 3.000 một con, 3.000 đấy. Cộng thêm tiền chia lồng bắt quái hôm nay, với tiền đi biển nữa, một ngày tôi kiếm được gần 3.500 rồi, tốt quá, lại gần mục tiêu thêm một bước. Bán luôn. 3.000, một con cá 3.000. Của ông đấy. Tôi không liên quan, tôi không nhận đâu, ai bảo không liên quan, đăng là ông đặt, cá là tôi bắt. Chúng ta hợp tác mà, có phúc cùng hưởng, cầm lấy đi. Lâm Hải, ông đặt đăng toàn nhờ tôi giúp mà, chia đôi cho tôi, tiền cá hoàng ngư này tôi không lấy đâu, về nhà ăn cơm thôi. Hệ thống, hôm nay năng lượng thủy triều tăng bao nhiêu? Hôm nay bắt được hoàng ngư hoang dã, kích hoạt thành tựu ẩn, tìm vàng trên biển, năng lượng thủy triều cộng 500, năng lượng thủy triều hiện tại là 530. 500 á? Hoàng ngư hoang dã là loài cực kỳ quý hiếm. Hệ thống thưởng thêm năng lượng. Năng lượng của ký chủ hôm nay tăng. Năng lượng câu cá cơ bản cộng 35, thưởng thành tựu cộng 500, tổng cộng 535. Sau khi lặn sâu cực hạn hệ thống. Cấp tiếp theo là gì? Cấp 3, thợ săn đại dương. Điều kiện mở khóa, 5.000 năng lượng thủy triều, mở khóa tính năng, khám phá vùng biển sâu. Triệu hồi đàn cá, 5.000 cơ à, giờ mới có 560 thôi, còn xa lắm nhưng chẳng vội, ngày tháng cứ từ từ mà sống, tiền bạc cứ tích cóp dần. Lâm Hải, tôi muốn nói với ông vài câu. Nói đi. Tôi muốn theo ông làm ăn, tôi biết ông chẳng coi trọng tôi. Tôi biết trước đây mình là kẻ bỏ đi. Trộm gà bắt chó, lười biếng chơi bời, trong làng chẳng ai coi tôi ra gì. Đến mẹ tôi còn thấy xấu hổ vì tôi, đi ra ngoài chẳng muốn nói với ai, tôi là con trai bà. Nhưng Lâm Hải à, tôi muốn thay đổi. Tôi thực sự muốn thay đổi. Ông xem, Lâm Tân trước đây cũng gần như tôi, chẳng có cái gì cả, nhà nghèo rớt mồng tơi. Mẹ cậu ấy đau thấp khớp chỉ biết cắn răng chịu, em trai cậu ấy tiền học còn chẳng đóng nổi, thế mà từ khi theo ông thì sao, mẹ cậu ấy đã được đi bệnh viện huyện khám rồi, em cậu ấy đã có cặp sách mới, bản thân cậu ấy trong làng, đi đứng cũng ngẩng cao đầu, tôi cũng muốn được như thế, tôi cũng muốn mẹ tôi ra ngoài có thể tự hào nói với người ta, để mẹ tôi tự hào về con trai, chứ không phải cúi mặt né tránh người ta, tôi cũng muốn làm người tử tế, chứ không phải kẻ đầu đường xó chợ bị người đời khinh rẻ. Hôm ở bãi triều, anh cứu mạng tôi, nếu không có anh, chắc tôi chẳng còn sống đến giờ, anh không chỉ cứu tôi, mà còn cho tôi cơ hội, không đem chuyện xấu của tôi đi rêu rao. Lưu Nhị Cẩu, tôi không phải kẻ vô ơn, tôi luôn ghi lòng tạc dạ, cha tôi lúc còn sống, có để lại một chiếc thuyền gỗ nhỏ, cũ nát rồi, nhưng sửa lại vẫn dùng được, tôi chẳng có gì cả, chỉ còn mỗi sức vóc này thôi. Lâm Hải, tôi cầu anh, cho tôi theo anh làm việc, tôi không cần chia chắc tiền nong gì đâu, chỉ cần anh cho tôi cơ hội học hỏi. Tôi thề nếu còn làm cái trò trộm cắp vặt vãnh, anh cứ ném tôi xuống biển cho cá ăn, tôi cũng cam lòng. Mẹ cậu có biết cậu đến đây không? Không ạ. Tôi chưa nói với bà. Về nói với mẹ cậu một tiếng đi, sáng mai 4 giờ gặp ở bến tàu, đẩy cả cái thuyền nhà cậu ra đây, để tôi xem còn dùng được không. Lâm Hải, anh đồng ý rồi. Tôi nói rồi, sáng mai 4 giờ gặp ở bến. Đừng có đến muộn. Tôi không muộn đâu. Lâm Hải, tôi nhất định không muộn. Lâm Hải, cảm ơn anh. Cảm ơn anh đã cho tôi cơ hội. Anh, hôm nay anh câu được cá vàng chưa? Chưa, thế anh câu được gì? Anh câu được một người. Người nào cơ? Một người muốn làm lại cuộc đời. Ký chủ Lâm Hải, cấp bậc, người đi biển. Năng lượng thủy triều, 560, số dư hiện tại khoảng 21.800 đồng. Hệ thống, cái thuyền Lưu Nhị Cẩu nói ấy, hệ thống quét được không? Được, ký chủ có thể quét sau khi thấy thuyền, sử dụng tính năng giám định của hệ thống, đánh giá tình trạng vỏ thuyền, chi phí sửa chữa và khả năng sử dụng. Sáng mai quét giúp tôi, rõ chưa? Lâm Hải, anh gọi Lưu Nhị Cẩu đến à? Vừa nãy trên đường tới đây tôi gặp cậu ta, đang đẩy cái thuyền nát ra bến, tôi hỏi cậu ta định làm gì, nó cứ ấp áp úng, chẳng nói rõ đầu đuôi thế nào. Là tôi bảo nó đến đấy. Anh bảo nó đến. Lâm Hải, anh quên nó là đứa nào rồi à? Cái hồi nó trộm lờ của mình, anh quên rồi sao? Nó lén lút giữa đêm hôm, bám đuôi mình, anh quên rồi à? Anh quên rồi mà giờ còn gọi nó đến. Nhưng nó đã tìm đến anh. Nó bảo muốn theo anh làm ăn, nó nói mà anh cũng tin à? Lâm Hải, nó là hạng người nào, anh đâu phải không biết.
trộm gà bắt chó, lười nhác chơi bời, cả làng này ai mà chẳng biết thằng Lưu Nhị Cẩu là loại người gì, nó bảo muốn theo anh làm, anh cũng tin nó. Hôm nay nó nói thế thì cứ nghe thế thôi, còn ngày mai, ngày kia thì sao? Lâm Tân, trước đây trong mắt dân làng, cậu là người thế nào? Hồi cậu chưa có tiền, người ta nói cậu ra sao? Họ bảo cậu là thằng khố rách áo ôm, bảo cậu chẳng làm nên trò trống gì, bảo đời cậu chỉ đến thế thôi. Điểm khác biệt giữa ông và Lưu Nhị Cẩu không phải vì ông chưa từng làm điều xấu, mà là vì ông không có cơ hội làm thôi. Tôi không bảo những việc Lưu Nhị Cẩu làm trước đây là đúng, nó cắt lờ, cắt đó, nửa đêm đi rình mò, muốn trộm đồ của chúng ta, đều là việc của lũ khốn nạn. Nhưng lúc nó tìm tôi, nó đã nói một câu. Nó bảo nó cũng muốn làm người tử tế. Lâm Tân, tôi không bắt ông phải tha thứ cho nó. Tôi chỉ muốn ông cho nó một cơ hội, xem nó thể hiện thế nào. Nếu nó thực sự thay đổi, chúng ta có thêm người giúp, thêm một chiếc thuyền. Còn nếu nó không đổi tính, nó tự biết hậu quả. Cứ để thuyền ở đó đi. Cảm ơn. Hệ thống quét chiếc thuyền này, đang quét, thuyền đánh cá bằng gỗ, chiều dài 35 mét, chiều rộng 12 mét, kết cấu cơ bản còn nguyên vẹn, nhưng có nhiều vết nứt và mục nát, cần sửa chữa mới hạ thủy được. Vấn đề chính là đáy thuyền nứt nhiều chỗ, ván thuyền mục hết rồi, sống thuyền cũng hơi cong vênh. Phải thay ván mục, chám lại chỗ nứt, quét lại dầu chậu, tính ra mất tầm 800 đến 1.200. Sửa xong đi đánh bắt gần bờ được. Đánh bắt ven bờ thôi, đáy thuyền nứt 3 đường. Đường dài nhất gần 2 mét rồi, ván thuyền mục mấy chỗ liền, phải thay, sống thuyền cũng hơi vênh. Thế còn sửa được không? Sửa được, nhưng tốn kém đấy. Khoảng bao nhiêu? Tầm 1.000 bạc. Tôi chỉ có chừng này thôi, ông cầm lấy trước đi, còn thiếu tôi tính sau, tiền nong không vội, cứ khiêng thuyền về sân sau nhà tôi đã, để cạnh cái thuyền cũ nhà tôi, sửa cả hai luôn, ván, dầu chậu, đinh, mấy thứ đó ngoài thị trấn có đủ, ông có biết làm mộc không? Lâm Hải, thôi đừng nói nữa, ông cứ đẩy thuyền đi. Lâm Tịch, em dẫn anh ấy đi, hồi bố tôi còn sống hay bảo, đợi đủ tiền là sửa lại thuyền. Đưa tôi ra khơi, sau đó ông ấy mất rồi, con thuyền cứ để đó mãi, chẳng ai đụng vào. Lâm Hải, cậu bảo thuyền sửa xong rồi, liệu còn ra khơi được không? Hệ thống, sửa hai con thuyền này, cần những vật liệu gì? Đang quét, danh mục, 5 lít dầu sơn, 2 chổi quét dầu, 6 tấm ván thuyền, 100 đinh thuyền inox, bào gỗ, 10 tờ giấy nhám, 2 hộp keo trám khe, chi phí dự tính 800 đến 1.000 đồng. Hai người làm mất 3-5 ngày. Hệ thống gợi ý, chủ nhân có thể tận dụng dịp này, học lấy nghề mộc cơ bản, sau này mua thuyền mới, tự bảo dưỡng được, tiết kiệm chi phí lâu dài. Sáng sớm mai ông đi giữa lờ đi, tôi dẫn ông đi một vòng, cho quen đường, mấy cái lờ này, Lâm Hải chọn chỗ cho tôi đấy, ngày nào cũng có cá. Lúc thả lồng, tay phải nhẹ thôi. Đừng có ném lồng xuống đất, rách lưới đấy. Lúc thu lồng, nhớ thu từ đuôi lên. Tháo dây ra trước, đổ đồ ra, rồi cuộn lồng lại cho gọn. Tôi nhớ rồi. Anh Hải, anh Tân còn hận tôi không? Họ không hận cậu đâu. Chỉ là không tin cậu thôi, tin hay không là do cậu làm, chứ không phải nói suông. Tôi biết rồi. Cảm ơn anh, Lâm Hải. Thằng bé này liệu có sửa đổi được không? Chẳng biết, cứ cho nó cơ hội đã. Ông đục thế này sai rồi. Phải đục xuôi theo thớ gỗ, đục ngược là nứt gỗ đấy. Nhìn này, thế này mới đúng. Anh Tân, anh học nghề mộc ở đâu thế? Hồi bố tôi còn sống, ông dạy cho ít nhiều. Lâm Hải, 3 vết nứt dưới đáy thuyền này, tôi chám bằng keo rồi. Đợi khô rồi mài đi, quét thêm 2 lớp dầu nữa là ổn ngả thôi. Được đấy. Sửa xong thế này, thuyền có ra khơi được không? Đánh gần bờ thì được, ra khơi xa thì không ổn, thuyền nhỏ quá. Tôi cũng chẳng định ra khơi xa. Quanh bờ là đủ dùng rồi, thuyền gỗ sửa xong rồi. Khung thuyền chắc chắn, vết nứt đã vá xong, ván mục đã thay mới, sơn dầu chẩu đã quét xong, đủ an toàn để đánh bắt gần bờ. Đánh bắt vùng chiều, trước khi hạ thủy lần đầu, ngâm nước thử 24 tiếng, xem có giỏ gì không. Lâm Tân, mai để Nhị Cẩu tự đi thu lồng. Nó đi một mình à? Anh đi cùng nó mấy lần rồi còn gì, đường xá nó cũng thuộc rồi, chỗ đặt lồng anh cũng chỉ rồi, để nó tự làm xem sao. Được, anh lấy xe ba gác mà đi. 3 rưỡi sáng mai, qua nhà tôi lấy xe, đừng có muộn. Tôi không muộn đâu, chắc chắn không muộn.
Được đấy, nhiều ghẹ phết. Cua xanh hơi ít. Mấy con cá vực đen này ngon đấy, con nào con nấy to phết. Nhị cậu, số hàng này, cậu mang lên huyện bán đi, đến từ Lâu Vân Hiên tìm bác Chu, cứ bảo cậu đến, tôi đi một mình à? Cậu đi một mình, biết đường chứ? Thế đi đi, bán xong về chia tiền. Nó làm được không đấy? Được hay không? Thử mới biết. Bán được rồi, bán hết rồi. Bác Chu bảo hàng tốt lắm, ghẹ xanh với cua xanh bác ấy lấy hết, cá chép đen cũng lấy nốt, tổng cộng bán được 630 đồng. Nhị cậu được chia 20%. Của cậu đây. Anh Hải, tôi cầm số tiền này thật à? Trước đây tôi toàn làm mấy việc. Suốt ngày trộm gà bắt chó, chẳng kiếm được mấy đồng, lại còn bị người ta chửi bới. Giờ thì tôi mới làm đàng hoàng có một buổi sáng, mà anh đã cho tôi hơn 100 đồng rồi. Cậu làm thì cậu được hưởng, sao không cầm lấy đi. Lưu nhị cậu, chú làm cùng Lâm Hải đấy à? Vâng, cháu làm cùng Lâm Hải. Khá đấy nhỉ, nhị cậu. Chú cũng biết làm ăn tử tế rồi đấy, không còn trộm chó bắt lợn nữa à? Bác Ngô, chuyện cũ đừng nhắc nữa, giờ cháu theo Lâm Hải làm ăn, đàng hoàng tử tế cả. Thế, tiền đâu ra đây? Con làm mà có, Lâm Hải chia cho đấy, tiền công làm việc đấy mẹ, thật mà, con đi biển cùng Lâm Hải, hôm nay dỡ lồng bán được tiền, cậu ấy chia cho con 126 đồng, nếu con thực sự tu chí làm ăn. Mẹ cũng yên lòng, mẹ, con sẽ làm ăn tử tế. Lâm Hải, động cơ tôi kiểm tra rồi, đổ đầy dầu rồi, buji cũng mới thay, chắc không vấn đề gì đâu. Lâm Hải, lái sang trái chút. Quá rồi, đánh lái sang phải lại đi. Hệ thống, giờ đang ở đâu rồi? Cách bờ chừng 300 mét. Nước sâu tầm 2, 3 mét. Chỗ này là bãi cá gần bờ. Hay có cá chép đen, cá vược, ghẹ các loại. Nên đi lên phía trước 500 mét. Có bãi đá ngầm đấy. Nước sâu 4 mét. Có cá mú, cá cháp, toàn cá tầng đáy hay trú ngụ. Anh cứ ra đó mà thả câu. Thế thì lái thêm tí nữa. Câu được 2 con rồi, cá chim đen với cá vược, chỗ đó sâu bao nhiêu? Thế thì cẩn thận đấy, lại vướng đáy rồi, biết rồi. Hệ thống, tàu này tốn xăng không? Hiện tại, động cơ ngốn tầm 2,5 lít một giờ. Hôm nay chạy thử tiếng rưỡi. Tốn khoảng 3,5 lít. Anh nên thủ thêm dầu dự phòng. Đề phòng ngoài khơi hết dầu. Biết rồi. Lâm Hải, tàu không bị rò nước, chẳng cần keo hay dầu chậu, vẫn kín mít. Sáng mai 2 tàu cùng ra khơi. Tôi lái một chiếc, Nhị Cẩu lái một chiếc, Lâm Tân lái một chiếc, ông ở trên bờ thu dậm đi. Các ông ra khơi hết rồi, để tôi ở lại trên bờ à, thuyền ông còn chưa sửa xong, đợi sửa xong rồi hãy ra khơi, vội gì chứ Lâm Hải, mai tôi lái thuyền. Tôi sợ lái không nổi. Hôm nay tôi thấy ông lái lệch, cứ vẹo vọ cả đi, tôi sợ tôi còn lái lệch hơn ông, hai ông kẻ 8 lạng người nửa cân, đừng ai chê ai, lệch thì cứ lệch thôi, mới lái lần đầu, chẳng lệch đâu, lái vài lần là quen. Được, tôi lái. Hải này, cá hôm nay câu được. Con đã chia cho Tân và Nhị Cẩu chưa? Tân lấy 2 con. Nhị Cẩu lấy 1 con. Nhị Cẩu à, thằng bé đó mấy hôm nay làm lụng chăm chỉ lắm. Nó ấy, nó đấy, hôm nay còn giúp bà dọn đống lưới rách sau vườn, xếp gọn gàng ở góc tường rồi. Lưu Nhị Cẩu giúp bà dọn vườn à? Thật đấy à? Thật chứ còn gì nữa. Hệ thống, ngoài biển thế nào? Mai trời nắng ráo. Gió đông nam cấp 3, cấp 4, sóng cao tầm nửa mét đến 8 tấc. Đi gần bờ được đấy. Khuyên chủ nhân nên ra khu bãi đá hôm nay thử tàu. Chỗ đó nhiều cá lắm. Ngoài ra, hệ thống thấy, cách bãi đá 800 mét về hướng đông nam, có vùng đáy cát bùn. Khéo có nhiều ốc hến dưới đó. Nên qua đó xem sao. Lâm Hải, tôi kiểm tra rồi, thuyền không sao cả, máy móc cũng thử rồi, giật cái nổ ngay. Nhị Cẩu, giữ chắc tay lái, để ý hướng đi. Đừng vặn mạnh quá, nhẹ tay thôi. Từ từ thôi, đừng vội.
Được rồi, chạy thì thôi, cậu tiếp đi, đây là mồi hôm qua còn thừa, cầm về cho mẹ cậu nấu canh. Lâm Hải, tôi không lấy đâu, cậu giữ lấy, cứ cầm lấy đi. Lâm Hải, cậu dùng mồi gì thế? Tôi tự pha đấy, cho ông một gói. Đừng kéo mạnh, nhử nó tí đã. Lâm Hải, tôi câu được rồi, tôi câu được thật rồi, khá đấy, thả vào thùng đi. Lâm Hải, con cá này bán được bao nhiêu? Hệ thống, đây là cá gì? Kết quả, cá cháp đỏ hoang dã, dài khoảng 40 phân, nặng tầm 3 cân. Hàng loại A, giá thị trường tầm 150 đến 200 đồng một cân, giá trị ước tính 450 đến 600 đồng. Ối giời, phát tài rồi. Một con cá 400-500 đồng cơ à? Lâm Hải ơi, bao giờ tôi mới câu được con như thế này? Cứ tập đi, cá đến là ông câu được thôi. Cá cháp đỏ này hiếm lắm. Câu được một con, tầm 3 cân. Bán không? Bán chứ. Ông mang ra huyện tìm bác Chu đi, để bác ấy xem cho, được đấy. Mới ra khơi lần đầu đã câu được cá rồi, giỏi hơn tôi đấy. Anh Tân ơi, tôi chỉ may mắn thôi. May mắn cũng là một phần của năng lực. Đi thôi, về chia tiền. Theo lệ cũ, tiền đặt lờ tính riêng. Đây là tiền câu cá ngoài khơi, chia làm 3 phần theo đầu người. Cầm lấy đi. Lâm Hải, tôi không thể nhận nhiều thế này. Nhưng mà, cậu xứng đáng nhận mà, không đâu, cầm lấy đi, mua chút gì ngon cho mẹ cậu. Lâm Hải, cậu bảo liệu nó có thực sự thay đổi được không? Cái này, cá này ở đâu ra mà câu được thế? Tiền Lâm Hải chia cho đấy, 221, nhỉ cậu, nói thật với mẹ đi, số tiền này có đúng là do con làm mà có không? Thật mà, Lâm Hải chia cho con đấy, anh Lâm Tân cũng nhận được số tiền y hệt, mẹ không tin thì cứ đi hỏi anh Tân xem, nhỉ cậu, con đi mua ít đồ đi, mấy con gà trống lớn bố con để lại ấy, thịt một con, rồi mua thêm ít sò điệp, bào ngư, tối nay mời cậu Hải và anh Tân đến nhà mình ăn cơm, người ta dẫn con đi làm, chia tiền cho con, mình không được sống vô ơn đâu, mẹ mời họ, để con mời cho, tối nay con nấu cơm đi, làm cả món cá con mang về nữa, người ta giúp nhà mình phải có chút lòng thành. Mẹ không thấy con mất mặt à? Nhỉ cậu, trước đây mẹ thấy con mất mặt thật, toàn thói trộm cắp, lại còn lười biếng, người làng cứ chỉ trỏ sau lưng, nhưng giờ con đã chịu khó làm ăn rồi, mẹ mừng còn chẳng kịp. Sao lại thấy mất mặt được? Lâm Hải, Lâm Tân, đến rồi à, vào ngồi đi các cháu, thím ơi, quà cho thím ạ. Ôi dào, đến là quý rồi, còn mang quà cáp làm gì, phải thế chứ ạ? Nhỉ cậu, tay nghề cậu khá đấy. Tôi học từ bố tôi đấy, nấu chưa được ngon lắm, các anh ăn tạm nhé. Lâm Hải, Lâm Tân, thím mời hai cháu một chén, thím không biết nói gì nhiều, nhưng hôm nay phải nói lời này, bố nhị cẩu mất sớm, một mình tôi nuôi nó khôn lớn, là tôi không dạy bảo được nó làm gì trước đây, tôi biết cả làng này ai cũng biết, trộm gà bắt chó, chẳng chịu làm ăn gì, tôi đi đâu cũng chẳng dám mở miệng, đó là con trai tôi cứ tưởng đời nó thế là bỏ đi rồi, thật, tôi chẳng dám nghĩ tới, sau này nó sẽ ra sao nữa, thế mà các cháu đến, Lâm Hải, cháu đưa nó đi biển, cháu dạy nó làm việc, cháu còn chia tiền cho nó, Lâm Tân, cháu giúp nó sửa thuyền, cháu dẫn nó đi đặt lờ, những việc các cháu làm, thím đều ghi lòng tạc dạ. Nhị cẩu thay đổi rồi, dạo này nó khác hẳn, đi đứng cũng thẳng lưng rồi, nói năng cũng không lảng tránh nữa, hôm nay còn mang về hơn 200 đồng, tôi sống lần này tuổi đầu, lần đầu cầm tiền nó làm ra, tay cứ run cả lên, Lâm Hải, Lâm Tân, các cháu đã đưa nó về đường ngay nẻo chính, thím chẳng biết lấy gì đền đáp, bữa cơm này, các cháu cứ ăn uống cho thoải mái, thế là thím vui rồi, cũng nhờ nhị cẩu nhà thím chịu khó, đâu phải chúng cháu dẫn dắt gì đâu ạ, không, trước giờ nhị cẩu vẫn chịu khó mà, chỉ là cậu ấy chưa biết làm gì thôi, là nhờ hai cháu chỉ đường cho nó đấy, nhị cẩu, sau này phải cố gắng nhé, đừng để thím phải lo lắng nữa. Món bào ngư này ngon thật, ngon thì cháu ăn nhiều vào, trong nồi vẫn còn đấy, lần tới ai cũng đừng tranh với tôi, để tôi mời các anh một bữa, tôi mời, được không, anh mời thì tốt quá, lần tới mời nhé, chúng tôi đợi đấy. Nhỉ cậu, hôm nay đi xa hơn chút đi. Từ khu đá ngầm đi về phía đông nam khoảng 800 mét, chỗ đó có bãi đáy cát bùn, chắc là có hàng đấy. Hệ thống. Vị trí đúng chứ, vị trí hiện tại, phía đông nam khu đá ngầm. Độ sâu 4, 5 mét. Đáy cát bùn hỗn hợp. Quét thấy dấu hiệu cá hoạt động mạnh. Khuyên dùng mồi thường hoặc thịt cá. Mồi sống, nếu có cá nhỏ hoặc tôm thì hiệu quả hơn.
Bắt được một con cá vược. Chất lượng hạng A, ước chừng 45 đồng. Lâm Hải, tôi cũng dính rồi. Dìu nó tí, đừng kéo mạnh, tôi biết rồi, biết rồi. Bắt được 14 con cá vược. Tổng cộng khoảng 28 cân, giá trị ước chừng 500-600 đồng. Nhị cẩu, ông được nhiều không? Được 7-8 con rồi, thùng sắp đầy rồi đây, trong khoang có thùng to đấy, thay đi. Được, được. Được lắm, được lắm. Bắt được 23 con cá vược. Tổng cộng khoảng 46 cân, giá trị ước chừng 900 đến 1.000 đồng. Nhị cẩu, mệt thì nghỉ đi. Tổng kết hôm nay được 31 con cá vược, nặng khoảng 62 cân. Tổng giá trị khoảng 1.300 đến 1.500. Năng lượng thủy triều tăng thêm 80, năng lượng thủy triều hiện tại là 790. Nhị cẩu, thu cần thô. Lâm Hải, tôi được 6 con. 14 con cá vược, 2 con cá chắp đen, khá đấy. Đây là tôi câu được đấy. Ừ, được rồi. Cá điên rồi. Thả câu là đớp. Ông không sao chứ? Chỉ là mỏi tay quá. Hai ông đánh nhau với cá à? Cũng gần thế. 47 con cá vược. Hai ông câu được 47 con thật à? Tôi 31 con, nó 6 con. Số cá này không bán ở bến được. Bến tàu không tiêu thụ hết đâu. Tôi lên thẳng huyện tìm mối. Bác Chu, hai ông thế này lên đó chỉ thêm vướng chân. Về nghỉ đi. Lâm Hải, trước tôi cứ nghĩ làm lụng chỉ để sống. Được nghỉ là nghỉ, được lười là lười. Hôm nay tôi mới biết hóa ra làm việc cũng sướng thế này. Có mệt không? Mệt, tay không nhấc nổi nữa. Có đáng không? Bán rồi, bác Chu lấy hết. 47 con cá vược, 4 con cá chắp đen, 2 con cá bơn, tổng cộng 1.480 đồng. Chia thế nào? Vẫn quy tắc cũ, 3 phần. Lâm Hải, để tôi mời hai cậu bữa cơm, chẳng phải lần trước mời rồi sao? Lần trước là mẹ tôi mời, lần này là tôi mời. Đã bảo là tôi mời mà, ai cũng đừng tranh với tôi. Đến rồi à, ngồi đi, còn một món nữa, sắp xong rồi. Lâm Hải, nhị cậu. Các cháu đến rồi, ngồi đi, đừng khách sáo. Cháu chào thím ạ, tốt rồi. Các cháu cứ ngồi chơi, còn món nữa, sắp xong rồi. Món cuối đây, đủ cả rồi. Nào, làm chén thôi. Thím cũng ăn đi à? Được, thím ăn đây. Lâm Hải này, cậu còn nhớ chuyện hồi nhỏ không? Hồi đó mình cùng ra bãi đào ngao, cậu đào được nhiều hơn tôi tức quá nên đá đổ xô của cậu đuổi đánh tôi chạy nửa con phố, nhớ chứ, cậu chạy nhanh hơn tôi không đuổi kịp, cậu không đuổi kịp à, là do tôi dừng lại cho cậu đuổi kịp đấy, cậu đấm tôi 2 cái, tôi đá cậu 1 cái, cuối cùng hai đứa nằm bệt xuống đất thở dốc, về nhà, mẹ tôi thấy mặt tôi bầm một mảng, bà hỏi sao lại thế, tôi bảo ngã đấy. Hồi đó, hai đứa mày thân nhau như hình với bóng. Anh Tân, chuyện cũ tôi có lỗi với anh. Chuyện con địa long là lỗi của tôi. Hôm nay trước mặt thím, tôi xin lỗi anh. Anh rộng lượng, đừng chấp tôi. Chuyện cũ bỏ qua đi, sau này cứ cố gắng làm ăn. Ba đứa chúng mày sau này phải đùm bọc lấy nhau, chăm chỉ làm ăn là thím yên tâm rồi. Lâm Hải, cậu bảo sau này mình có mua được tàu lớn không? Có ra được khơi xa không? Có kiếm được nhiều tiền không? Được, tôi tin cậu. Tôi phải về đây. Lâm Tịch ở nhà một mình, không ngồi thêm được đâu. Mai còn phải ra khơi. Nhị cậu tiễn nó đi. Lâm Hải, không cần tiễn đâu, có mấy bước chân thôi mà. Lâm Hải, cậu bảo sau này tôi có được như các cậu không? Ông đang theo rồi đấy thôi. Lâm Hải, mai mấy giờ ra khơi? Vẫn 4 giờ. Được, gặp bến nhé. Lâm Hải, cảm ơn ông. Nhị hôm nay ông đi câu à? Tôi xuống nước, lặn thôi. Thời tiết này dưới nước không lạnh à? Có đầu nghề nên không lạnh. Đến chỗ cũ, phía đông nam bãi đá ngầm.
Hệ thống đã mở khóa lặn chuyên sâu đã kích hoạt. Độ sâu hiện tại 0 mét. Thời gian lặn còn 45 phút. Tiêu hao 15 năng lượng mỗi phút. Đã bật định vị thời gian thực. Đã bật cảnh báo nguy hiểm. Khuyên xuống nước tại vị trí này. Đi về hướng đông nam khoảng 50 mét. Độ sâu 5, 6 mét có bãi đá ngầm. Đây là nơi hải sản quý hay trú ngụ. Kết quả giám định, cá mú. Chiều dài trung bình 18 đến 22 cm, chất lượng loại A. Giá ước tính 50 đồng một con. Tổng cộng 300 đồng. Kết quả giám định, 8 con bào ngư. Con lớn nhất khoảng 10 cm, chất lượng loại A. Bào ngư lớn ước chừng 80 một con. Bào ngư trung 50 một con, tổng cộng khoảng 500. Kết quả kiểm định, 12 con cầu gai tím, đường kính 12 đến 15 phân, hàng loại A cộng, ước tính 40 một con. Tổng cộng 480. Phát hiện khu vực tập trung nhiều hải sản, có thể thu hoạch 25 điểm, ước tính tổng giá trị khoảng 800 đến 1.000. Thu hoạch 5 con hải sâm, 6 con cầu gai tím, 4 con ốc nhện, 5 con cua xanh, 1 con ốc bọ ngựa. Lâm Hải, anh lên rồi đấy à? Anh mà không lên nữa là tôi định xuống nước tìm anh rồi đấy. Anh. Lâm Hải, anh đây là... Anh bê cả đáy biển lên bờ rồi à? Hôm nay may mắn thôi. 11 con hải sâm, 18 con cầu gai, 8 con bào ngư, 4 con ốc nhện, 5 con cua xanh. Còn cả cái vỏ ốc to thế này nữa. Lâm Hải, đống này bán được bao nhiêu tiền? Tầm 2.300. Một buổi sáng được 2.300 cơ à? Thế ông câu được nhiều không? Được 74 con cá chắp đen, thêm 2 con cá vực nữa, thế là khá rồi, đủ ăn là tốt rồi. Lâm Hải, cậu xuống nước đấy à? Vâng, lặn tầm trung thôi. Lặn tầm trung là thế nào? Là lặn sâu hơn chút. Thời gian cũng lâu hơn. Cậu này thật là... Dưới đó có mỏ vàng hay sao ấy nhỉ? Không phải mỏ đâu, toàn hải sản thôi. 11 con hải sâm, hàng đẹp miễn chê. Con to bán được 50 một con nhỏ 40, 8 con bào ngư, 2 con to nhất bán được 90 đấy. Cầu gai bán 40 một con, ốc nhện 30 một con, cua xanh 30 một cân. Vỏ ốc này đẹp quá, giáo sư Lý từng bảo rồi, loại này bán được hơn 200 đấy. Mấy món xịn này tôi phải chạy 2 chuyến. Một mình cậu xoay sở được không? Được, hai cậu hôm nay vất vả rồi, về nghỉ đi thôi. Lâm Hải này, lúc cậu lặn xuống nước ấy, dưới đó thế nào? Yên tĩnh lắm, chỉ nghe thấy tiếng thở của mình thôi, với cả tiếng tim đập nữa, có sợ không? Lần đầu thì hơi sợ, sau rồi thì hết, dưới đó nhiều đồ quý thật à? Có, nhưng phải tìm đúng chỗ, sau này cậu học lặn đi, tôi dạy cho. Tôi làm được không? Được chứ, hồi đầu tôi cũng có biết gì đâu. Được, tôi học. Bán cho ông Chu rồi, ông ấy lấy hết. Hải sâm 550, bào ngư 560, cầu gai 720, ốc nhện 120, cua xanh 150, tổng cộng 2050, vỏ ốc bù và tôi chụp ảnh rồi, gửi cho giáo sư Lý, ông ấy trả 250, mai đến lấy, cộng thêm 340 tiền thu hoạch địa long hôm nay, tổng cộng là 2390, 250 tiền ốc tù và mai nhận rồi chia sau, hôm nay chia trước 2140 này, chia thế nào? Vẫn quy tắc cũ, 3 phần, cảm ơn nhé, đi, về nhà thôi. Hải này, hôm nay không ra khơi à? Không, bão về rồi, không đi được thì ở nhà thôi, cơm chín rồi, gọi em con dậy ăn đi. Anh Hải, bão to lắm hả anh? To lắm, nên hôm nay em đừng ra ngoài, ở nhà làm bài tập đi nhé. Hệ thống. Sau bão, hải sản trên bãi biển sẽ rất nhiều. Đúng vậy, sóng lớn do bão mang lại, sẽ cuốn ốc và cua từ đáy biển lên bờ. Thủy triều rút sẽ để lại rất nhiều, theo quét năng lượng thủy triều. Dự kiến ốc hương, ốc bát mèo, ốc hương, cua xanh, ghẹ sẽ xuất hiện rất nhiều. Khuyên chủ nhân chuẩn bị sẵn dụng cụ và đồ đựng. Bà ơi, trước đây bà từng thấy bão chưa? Thấy hải sản dạt vào bãi biển sau bão ấy? Thấy rồi, hồi đó là lúc bà chưa về làm dâu. Có lần sau trận bão lớn, trên bãi biển toàn là hải sản, ốc với cua đầy mặt đất, nhặt không xuể. Sau này, chẳng còn trận bão nào lớn như thế nữa. Lần này e là lại sắp có rồi. Không sao, buộc chặt rồi. Nhà ông thì sao? Cũng buộc chặt rồi. Mẹ ông thế nào rồi? Mẹ tôi ở nhà, không sao, đợi bão qua đã. Hệ thống, đã qua. Tâm bão đã di chuyển đi, sức gió đang giảm dần, dự kiến sáng mai có thể ra khơi. Quét năng lượng thủy triều cho thấy,
Bãi cát phía đông, Dạn Đá, bãi bồi phía tây, bãi biển phía nam bến tàu đều có rất nhiều hải sản dạt vào, khuyên sáng mai nên đi sớm. Lâm Tịch, em mang sẻng làm gì? Đào ốc chứ, tay không chậm lắm. Đi thôi, trời sắp sáng rồi. Trời đất ơi, cái gì thế này? Nhiều như chút nước vậy. Bà ơi, bà dậy chưa à? Bảo cả em Tịch dậy nữa, ra bãi cát phía đông đi, mang theo thùng nhé. Sao thế? Hai đứa thấy gì à? Trên bãi cát toàn hải sản thôi, bà ra nhanh lên ạ. Tôi sống mấy chục năm nay, lần đầu thấy nhiều hải sản thế này. Bà ơi, chẳng phải trước đây bà bảo từng thấy một lần rồi sao? Lần đó làm gì được nhiều thế này, lần đó chỉ có một mảng nhỏ thôi. Hôm nay cả bãi cát này là lộc biển cả đấy, chắc biển tích góp bao nhiêu năm nay, giờ trả hết cho anh em mình đấy. Anh ơi, con này to quá. Anh ơi, hấp này ăn thế nào à? Hấp gừng chấm mắm giấm. Có ngon không anh? Ngon lắm. Thế là đủ rồi. Thùng đầy ắp rồi, không chứa thêm được nữa. Ngoài kia vẫn còn nhiều lắm. Nhặt sao xuể. Tay em mỏi nhừ rồi. Về thôi, về chia đồ. Tâm thư gửi đến những người bạn thân thiết của Bình luận phim Channel. Chào mừng các bạn đến với Bình luận phim Channel, nơi chúng ta cùng nhau bước vào những câu chuyện đầy cảm xúc, xuyên qua không gian và thời gian, khám phá những thước phim trùng sinh, xuyên không, tình cảm và cả những triết lý sâu sắc về cuộc đời. Mỗi bộ phim là một chuyến hành trình, đưa ta đến với những ký ức hoài niệm, những khoảnh khắc nuối tiếc, để rồi từ đó ta trân trọng hơn hiện tại và hiểu rõ hơn giá trị của những điều bình dị quanh mình. Đó có thể là câu chuyện về một người quay trở lại quá khứ để sửa chữa sai lầm, hay một vị thần y xuống núi cứu giúp thế gian, hoặc những mối tình đầy trắc trở nhưng đậm chất nhân văn. Chúng tôi tin rằng điện ảnh không chỉ để giải trí, mà còn là những bài học cuộc sống, là tấm gương phản chiếu tâm hồn, giúp mỗi người tìm thấy một phần bản thân trong từng câu chuyện. Và trên hành trình này, sự đồng hành của các bạn chính là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục sáng tạo và mang đến những nội dung chất lượng nhất. Cảm ơn tất cả những khán giả thân yêu đã luôn ủng hộ, lắng nghe và chia sẻ cùng Bình luận phim Channel. Hãy tiếp tục cùng chúng tôi khám phá những câu chuyện hay, để mỗi video không chỉ là những thước phim, mà còn là những cảm xúc đáng trân quý trong cuộc đời. Trân trọng, Bình luận phim Channel.